안녕하세요. Xin chào các anh chị em ạ. 연말이라 택시가 잘 안 잡히네요. Tại vì là dịp cuối năm nên là bắt xe khó ạ. 고향에 많이 내려가셨나 Có 봅니다. vẻ như là mọi người về quê nhiều ạ. 날씨도 춥고 Thời tiết thì mát mẻ ạ. 감기 조심하세요. Nên là mong rằng các anh chị em của chúng ta hãy cẩn thận bị cảm cúm nha. 예, 이제 한 해가 2주밖에 남지 않았네요. Và chỉ còn 2 tuần nữa thôi là một năm đã trôi qua ạ. 예, 한 해 마무리를 잘해야 Và 되겠습니다. chúng ta cũng phải có một thời gian tổng kết một năm thật tốt ạ. 같이 Chúng 기도하겠습니다. ta cùng cầu nguyện ạ. 늘 저희를 사랑하시고 저희와 동행하시는 아버지 하나님 너무나 감사드립니다. Chúng con thực lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha yêu thương và luôn đồng hành cùng với chúng con. 예, 한 해가 지나면서 주님이 저희들에게 주신 은혜를 저희가 깊게 생각해 보고 있습니다. Một năm đang dần trôi qua và chúng con đang có thì giờ để suy nghĩ về thời gian mà Chúa đã ban cho chúng con một cách sâu sắc. 오늘까지 저희들 지켜주신 은혜 감사를 Chúng con 드립니다. cảm tạ ơn Chúa vì ân điển mà Ngài đã gìn giữ chúng con đến bây giờ. 또 우리가 알지 못할 때에도 주님께서 늘 함께 계셨고 저희들을 인도해 주신 것 믿고 감사를 드립니다. Chúng con tin rằng cho dù kể cả lúc chúng con không biết nhưng Chúa cũng luôn ở cùng và giúp đỡ chúng con. Chúng con cảm tạ ơn Chúa. 저희들에게 믿음을 더해 주셔서 Xin Chúa ban thêm cho chúng con đức tin 보이지 않는 하나님의 역사를 볼 수 있도록 도와주시고 để cho chúng con có thể thấy được công việc mà chúng con không thấy được. 더욱 신령한 것을 보고 사모할 수 있도록 도와주시기 Xin 원합니다. Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể nhìn vào những điều thuộc linh hơn nữa. 저희들에게 든든한 교회를 세워 주셔서 Xin Chúa cũng gây dựng hội thánh một cách vững mạnh cho chúng con. 이 교회를 통해서 하나님의 말씀을 전하게 하심을 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài cho chúng con được truyền giao lời của Chúa thông qua hội thánh. 주님, 저희들이 이 교회를 더욱 사모하고 Xin 교회를 Chúa 함께 세워 나갈 수 있도록 도와주시옵소서. giúp đỡ để cho chúng con có thể yêu mến và gây dựng hội thánh hơn nữa. 주님의 뜻을 저희들에게 분명히 알게 하시고 Cũng xin Chúa cho chúng con biết rõ ý muốn của Ngài 예, 그 뜻에 순종하는 주님의 자녀들이 되기를 간절히 원합니다. và cũng mong muốn Chúa biến chúng con thành những người có thể thực hiện những ý muốn đó. 이 마지막 시대에 저희들 어떻게 살아야 할지 또 알려주시고 Xin Chúa cũng cho chúng con biết trong thời kỳ cuối cùng chúng con phải sống như thế nào. 내년에는 더 큰 뜻과 또 넓은 마음으로 살아가기를 간절히 소망합니다. Chúng con ước vọng rằng năm tới mình có thể mang theo một ước vọng và ý muốn rộng mở hơn để sống. 주님, 이번 주에 성도 교제의 밤, 또 다음 주에 신년 수련회가 있습니다. Trong tuần này cũng sẽ có hội tu dưỡng, trong tuần tới có hội tu dưỡng năm mới và trong tuần này thì có đêm thông công các thánh đồ. 준비하는 모든 봉사의 손길들 위해 주님 함께 해주시고 Nguyện xin Chúa Ngài ở trên từng đôi tay chuẩn bị. 또 참석하는 우리 형제자매님들에게 유익이 될 수 있도록 은혜를 베풀어 Nguyện xin Chúa 주시옵소서. cũng ban ân điển cho các anh chị em của chúng con tham gia có ân điển. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 출애굽기 25장입니다. Chúng ta cùng mở sách Xuất Ai Cập Ký đoạn 25 ạ. 출애굽기 25장 Xuất Ai Cập Ký đoạn 25 ạ. 8절부터 9절까지 Từ câu 8 cho đến câu 9 ạ. 내가 그들 중에 거할 성소를 그들을 시켜 나를 위하여 짓되 Họ sẽ làm cho ta một đền thánh để ta ngự giữa họ. 물은 내가 내게 보이는 대로 장막의 식양과 그 기구의 식양을 따라 지을지니라. Các con hãy làm đền đó đúng như kiểu mẫu đền tạm và các vật dụng trang trí mà ta chỉ cho con. 예. 지난 시간부터 성소에 대해서 좀 생각해 보고 있습니다. Từ tuần trước chúng ta đang suy nghĩ về đền tạm ạ. 예, 이 성막을 하나님 만드시고요. Đức Chúa Trời đã làm đền tạm ạ. 예, 하나님께서 여기서 이 이스라엘 사람들을 만나 주셨습니다. Và Đức Chúa Trời đã cho dân Israel gặp Ngài ở đó ạ. 예, 22절에 보시면은 Như câu 22 ạ.
거기서 내가 너와 만나고 돼 있죠? Ta sẽ gặp các con tại đó. 또 뒷부분에 보면은 Và phía sau 내가 내게 명할 모든 일을 내게 이르리라. ta sẽ truyền cho con mọi mệnh lệnh. 예, 그래서 하나님을 만날 수 있는 곳, Nơi mà có thể gặp Đức Chúa Trời ạ. 또 하나님의 뜻을 알 수 있는 곳. Nơi mà có thể biết được ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 여기가 이제 성소입니다. Và nơi này chính là nơi thánh ạ. 거룩한 장소라는 Có 뜻이죠. nghĩa là nơi thánh khiết ạ. 그래서 이 성막을 보면은 Chúng ta nhìn vào trong đền tạm ạ. 이렇게 되어 있잖아요. Thì nó có hình thù như thế này ạ. 그래서 들어가면 이제 번제단이 있고 Đi vào bên trong thì sẽ có bàn thờ tế lễ thiêu ạ. 또 물두멍이 있습니다. Và sẽ có cái xô nước ạ. 그리고 chậu nước ạ. 이제 성소로 들어가는 거예요. Và sau đó là sẽ đi vào trong nơi thánh ạ. 그래서 이 모든 그 성막의 기구들은 Tất cả mọi cái vật dụng ở trong đền tạm ạ 예수님을 가리키는 것이죠. đều là chỉ về Đức Chúa Giêsu ạ. 또 예수님의 몸된 교회를 예표하고 있고 Và cũng đang hình bóng nói trước về hội thánh thân thể của Chúa ạ. 또 우리는 예수님을 본받는 자들이기 때문에 Và vì chúng ta là những người học theo Đức Chúa Giêsu ạ. 우리가 행해야 되는 모습도 이 안에 다 들어가 있죠. Nên là trong này cũng là đang nói về cái hình ảnh mà chúng ta cần phải mang theo ạ. 그래서 출애굽기 25장부터 40장까지 Xuất Ai Cập ký từ đoạn 25 cho đến đoạn 40 ạ. 많은 분량 가운데 이 성막에 대한 내용이 기록돼 있습니다. Có ghi chép nhiều thời lượng về đền tạm ạ. 성소에 들어가면요, Khi mà đi vào trong nơi thánh ạ, 이 성소는 지성소와 성소로 나뉘어집니다. ở trong này thì có chia ra làm hai là nơi thánh và nơi chí thánh 그래서 ạ. 이 성소까지는 제사장들이 들어가는 곳이에요. Nơi thánh là nơi các thầy tế lễ có thể đi vào ạ. 그리고 지성소는 대제사장이 대속죄일만 딱 한 번 들어갈 수 있습니다. Còn nơi chí thánh ạ, chỉ có thầy tế lễ thượng phẩm mới có thể đi vào một lần và đem theo cái tế lễ chuộc tội đi vào thôi ạ. 그 지성소는 아무나 못 들어가요. Nơi 들어가면 chí thánh ạ 죽습니다. là nơi mà không có ai có thể, không phải là nơi mà có thể bất cứ ai vào ạ, bởi vì vào trong đó thì có thể chết ạ. 또 죄를 갖고 들어가면 바로 죽어버립니다. Và nếu như đem theo tội lỗi mà đi vào nơi chí thánh ạ thì sẽ chết ngay ạ. 그래서 일반적으로는 Nên về mặt cơ bản, 저희 그림 이게 좀 잘못되어 있는데 cái bức tranh này thì nó hơi sai ạ. 그냥 참고만 하세요. Chúng ta chỉ tham khảo thôi ạ. 이 번제단에다가 피를 뿌린다고 그래요. Người ta nói rằng là vấy máu ở trên bàn thờ tế lễ thiêu ạ. 개인 속죄를 할 때는 Đó là khi mà làm lễ chuộc tội ạ. 개인 속죄를 할 때는 번제단에다 피를 붓고 Làm tế lễ chuộc tội của cá nhân ạ thì mới vấy máu ở trên bàn 그리고 thờ tế lễ thiêu ạ. 대속죄일에는 Còn trong ngày lễ chuộc tội lớn ạ 성소에 들어가서 sẽ phải đi vào nơi thánh 지성소 안에서 rồi đi vào trong nơi chí thánh 그 속죄소 위에다가 피를 뿌리는 겁니다. rồi vẩy máu ở trên nắp thiên ạ. 그리고 여기 들어갈 때 물두멍이 있잖아요. Và đi vào đây thì sẽ có thùng nước ạ. 그래서 물두멍을 통과해서 성소 들어가거든요. Phải đi qua cái thùng nước này mới vào đi nơi thánh được ạ. 그래서 이 하나님을 만나는 사람들, Những người mà vào gặp Đức Chúa Trời ạ, 하나님과의 소통이 원활하게 되기 위해서는 để có thể có sự tương giao một cách thuận tiện với Đức Chúa Trời ạ, 이 죄를 씻어야 되는 겁니다. thì mình phải rửa sạch tội lỗi ạ. 이 물두멍은 크기가 정해져 있지 않고요. Thau nước thì nó không có được định ra kích thước sẵn ạ. 이것은 하나님의 자비하심을 가르치잖아요. Điều này chỉ về sự từ bi của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 하나님은 노하기를 더디하시는 분이시고 Đức Chúa Trời là đấng chậm dần ạ. 또 뜻을 돌이켜 이 재앙을 면하게 하시는 Và 그런 Ngài là 분이십니다. đấng ạ, đổi ý không giáng tai vạ xuống nữa. 그래서 우리가 부지런히 하나님께 나가서 Nên chúng ta cần phải siêng năng đến với Đức Chúa 이 Trời 물두멍에 우리의 수족을 씻어야죠. và cần phải rửa đi những sự vấy bẩn của chúng ta ở thau nước ạ. 우리의 마음 가운데 어두운 것이 있다면 그것을 씻어야 됩니다. Nếu như trong lòng của chúng ta có điều gì tăm tối ạ thì chúng ta phải rửa sạch nó đi ạ. 항상 안 좋은 마음들은 우리의 본성이 죄성이 있기 때문에 올라오게 돼 있어요. Nhưng tấm lòng không tốt ạ thì nó thường trào dâng lên một cách tự nhiên bởi vì trong chúng ta vẫn còn bản tính tội lỗi ạ. 안 좋은 마음 들어올 수 있습니다. Tấm lòng không tốt nó có thể trào dâng và đi vào ạ. 그거 버리면 되는 거예요. Nhưng mà chúng ta chỉ cần vứt bỏ nó đi là 그래서 được ạ. 안 좋은 마음이 올라오는 것 자체가 문제가 아니고요. Cái việc mà tấm lòng nổi lên cái tấm lòng không tốt ạ, chính cái việc đó nó không phải là điều không tốt ạ. 그것을 붙잡으니까 이제 문제가 되잖아요. Vấn đề ở đây đó là khi mà chúng ta nắm giữ lấy nó ạ. 그렇죠. 그래서 마틴 루터는 그런 이야기를 했죠. Martin Luther thì đã nói như thế này ạ. 새가 머리 위에로 날아가는 것은 막을 수가 없다. Mặc dù tôi không có thể ngăn việc con chim nó bay trên đầu mình, 그러나 새가
둥지를 트는 것은 막을 수 있다는 거예요. Nhưng tôi có thể ngăn việc nó làm tổ trên đầu mình. 새가 우리의 생각이죠. Con chim này chính là chỉ về suy nghĩ của chúng ta. 여러 가지 생각들이 우리 삶 속에 지나갈 수 있습니다. Có nhiều suy nghĩ khác nhau nó đi qua trong đời sống của chúng ta. 때로는 내가 왜 이런 생각을 하지? 라고도 할 수도 있고 Đôi khi chúng ta suy nghĩ rằng sao mình lại có suy nghĩ này nhỉ? 또 나쁘다는 것을 알면서도 그 생각을 멈출 수 없는 그런 때도 있죠. Cũng có lúc là chúng ta thấy rằng biết là nó là xấu, không tốt nhưng mà chúng ta không có thể làm dừng lại những suy nghĩ đó. 그냥 지나가게 두면 되는 거예요. Nên là chúng ta chỉ cần để nó cứ thế lướt qua. 둥지를 틀면 안 되죠. Chúng ta không được để nó làm tổ trên đầu mình ạ. 유다의 마음 속에도 예수를 팔려는 생각을 마귀가 Ma 넣어줬잖아요. quỷ đã bỏ cái suy nghĩ bán Đức Chúa Giêsu vào đầu của Judas Iscariot đúng không ạ? 그냥 그런 생각이 들었어도 Kể cả cho dù có suy nghĩ vậy đi chăng nữa, 아마 그냥 털어냈으면 có lẽ nếu như Judas rũ bỏ tấm lòng đó đi 예수님을 팔지 않았을 겁니다. thì có lẽ đã không bán Đức Chúa Giêsu rồi ạ. 그런데 그것을 붙잡았잖아요. Nhưng mà Judas đã nắm giữ lấy điều đấy ạ. 그러니까 문제죠. Nên mới thành vấn đề ạ. 자, 이미 목욕한 자는 Người nào đã tắm rồi 씻을 곳이 없다라고 thì 말씀하셨습니다. chỉ cần rửa chân nữa thôi. Chúa đã nói vậy ạ. 그래서 자비하신 우리 예수님께 나아가서 Chúng ta đến với Đức Chúa Giêsu là đấng nhân từ. 예, 항상 그 요한일서 1장에 보면은 Như Giăng Nhất ạ, có nói ạ. 자백하라고 하셨잖아요. Có nói rằng là hãy xưng tội đúng không ạ? 예, 우리가 우리 죄를 자백하면 Nếu như chúng ta xưng tội của mình ạ, 그는 미쁘시고 의로우사 우리 죄를 사해 주신다고 thì 했습니다. Đức Chúa Trời là đấng thành tín sẽ tha tội cho chúng ta. 그래서 이 한 해가 마무리되는 이 시점에 Vào thời điểm mà chuẩn bị kết thúc một năm này ạ, 우리가 올 한 해를 반성하고 chúng ta cần phải kiểm điểm về một năm qua. 하나님 앞에 좀 부끄러운 것, 또 부족한 것이 있었다면은 Và nếu như có những cái điều gì thiếu sót hay chưa đúng, xấu hổ trước mặt Đức Chúa Trời ạ, 우리 자비하신 예수님께 다 그것을 내어놓고 chúng ta hãy bỏ nó ra trước mặt Đức Chúa Giêsu là đấng nhân từ ạ, 기도하는 것이 필요할 것 같습니다. và cầu nguyện về nó ạ. 근데 자백하지 않으면은 Nhưng nếu như mà chúng ta không xưng tội ạ, 그 죄를 씻기가 어렵습니다. thì khó để tội lỗi đó có thể được rửa ạ. 그래서 반드시 하나님께 자백의 기도를 드려야 됩니다. Bởi vậy nên nhất định chúng ta cần phải có lời cầu nguyện xưng tội với Đức Chúa Trời ạ. 물론 하나님은 다 아시죠. Đương nhiên là Đức Chúa Trời biết hết ạ. 그러나 Tuy nhiên ạ, 하나님 우리에게 자백하라고 하셨습니다. Đức Chúa Trời đã nói với chúng ta là hãy xưng tội ạ. 그럴 때 하나님께 상달이 되는 거예요. 하나님께 올라가는 겁니다. Thì điều đó nó sẽ được lên với Đức Chúa Trời ạ. 그리고 하나님 도와주십니다. Và Đức Chúa Trời sẽ giúp đỡ ạ. 용서도 해주시고 Ngài cũng sẽ tha thứ ạ. 또 우리에게 그것을 이길 힘도 Và 주시거든요. Chúa cũng ban cho chúng ta sức lực để chiến thắng điều đấy ạ. 반드시 물두멍을 통과해서 성소에 들어가는 거예요. Nhất định phải đi qua thau nước thì mới vào trong nơi thánh được ạ. 예. 죄가 있으면은 Nếu như có tội lỗi ạ, 하나님이 듣지 않으신다고 그랬잖아요. Đức Chúa Trời đã nói rằng Ngài không lắng nghe đúng không ạ? 그래서 올 해가 지나가기 전에 Trước khi một năm này qua đi ạ, 우리 안에 있는 그 부끄러운 것들, 그것들을 씻는 것이 필요합니다. chúng ta cần phải rửa sạch những cái điều xấu hổ trong lòng chúng ta. 그래서 이 성소에 들어가면요, Khi mà đi vào trong nơi thánh ạ, 세 가지 기명들이 있습니다. sẽ có ba cái vật dụng như thế này ạ. 지성소 안에는 언약궤가 있고요. Ở trong nơi chí thánh thì có hòm giao ước ạ. 그 지성소와 성소는 아주 큰 그 천막으로 휘장으로 가려져 있습니다. Và giữa nơi chí thánh và nơi thánh ạ, được ngăn bởi một cái tấm màn rất lớn ạ. 이 성소에 들어가면 Khi mà đi vào trong nơi thánh ạ, 자 이렇게 돼 있습니다. thì sẽ có như thế này ạ. 그림이 좀 잘못되긴 했는데 Bức tranh này vẽ thì hơi sai ạ. 이게 휘장은 가려져 있어요. Nói 가려져 chung 있어요. là bức màn thì được che lại chứ không được mở ra. 여기 기명만 한번 보시죠. Trước 기명. tiên là chúng ta chỉ cần nhìn cái công cụ vật dụng ở trong này ạ. 예. 여기 25장 30절입니다. Đoạn 25 câu 30 ạ. 예. 상 위에 진설병을 두어 항상 내 앞에 있게 할지니라. Trên bàn con phải luôn luôn đặt bánh cung hiến trước mặt ta. 예, 진설병은 하나님께 드리는 떡을 말하는 거예요. Bánh cung hiến ở đây chính là nói về cái bánh dâng lên cho Đức Chúa Trời ạ. 그래서 여기는 진설병을 두는 상이 있습니다. 떡상. Và ở đây ạ thì có cái bàn dâng bánh cung hiến ạ. 예, 그리고 31절에 Và câu 31 ạ. 너는 정금으로 등대를 쳐서 만들 때에 Con cũng hãy làm chân đèn bằng vàng ròng. 요 왼쪽에 있는 7 촛대가 있죠. Ở phía bên trái ạ thì có chân đèn và với 7 nhánh đúng không ạ? 예, 그게 이제 등대입니다. Đó chính là chân đèn đấy ạ. 예. 출애굽기 30장 Xuất Ai Cập ký đoạn 30 ạ. 30
30장 1절. Đoạn 30 câu 1 ạ. 너는 분향할 단을 만들지니 곧 조각목으로 만들되. Con cũng hãy đóng một bàn thờ bằng gỗ si-tim để xông hương. 이제 휘장하고 가까운 곳에 이 분향단이 있습니다. Ở cái nơi gần với lại bức màn ạ thì có bàn thờ xông hương ạ. 예, 그래서 이 떡상, Ở đây trong này thì nó có thứ nhất là bàn dâng bánh cung hiến ạ, 등대, chân đèn 향단 và bàn thờ xông hương ạ. 다 이것이 다 예수님을 예표하고 있는 겁니다. Ba cái này đều là đang chỉ về Đức Chúa Giêsu ạ. 예, 이 등대는요 Chân đèn ạ, 쳐서 만들려고 그랬죠. nó là đã được làm ra bởi cái quá trình là đập rèn rồi mới được làm ra. 출애굽기 25장 Xuất Ai Cập ký đoạn 25 ạ. 31절입니다. Câu 31 ạ. 너는 정금으로 등대를 쳐서 만들되. Con cũng hãy làm chân đèn bằng vàng ròng, đế và thân của chân đèn được làm bằng vàng rát ạ. 예, 쳐서 만든다는 것은 Cái việc mà làm ra nó bằng cái quá trình là đập và rèn ạ. 이 고난 받는 것을 의미하는 Có 거예요. nghĩa là chỉ về việc chịu khổ nạn ạ. 예수님은 평생을 고난 받으셨죠. Đức Chúa Giêsu đã chịu khổ nạn cả đời đúng không ạ? 예수님의 삶 자체가 고난이고 Đời sống của Đức Chúa Giêsu chính là khổ nạn ạ. 또 십자가 고난을 받으셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã chịu khổ nạn thập tự giá ạ. 그리고 여기 살구꽃 형상으로 꾸미라고 그랬는데 Và ở đây có nói rằng là nụ và cánh hoa đèn đều được gắn vào chân đèn. 여기 31절에 보면은 그 밑판과 줄기와 잔과 꽃받침과 꽃을 한 덩이로 연하게 하고. Câu 31 ạ. Đế và thân của chân đèn được làm bằng vàng rát, đài đèn, nụ đèn và cánh hoa đều được gắn vào chân đèn. 이 등대를 꾸몄는데요. Họ trang trí cái chân đèn này ạ. 이게 살구꽃 형상이라고 돼 있습니다. Và ở trong này thì có nói là nó được tạo hình hoa hạnh nhân ạ. 이 34절에 보시면은 Như ở câu 34 ạ. 등대의 줄기에는 살구꽃 형상의 잔넷과 꽃받침과 꽃이 있게 하고. Ngay trên chân đèn cũng có 4 đài đèn hình hoa hạnh nhân. 살구꽃. Hoa hạnh nhân ạ. 이게 이제 아몬드 꽃이에요. Hoa hạnh nhân, hoa hạnh nhân đấy ạ. 그래서 이제 한국어 성경에는 살구꽃이라고 돼 있는데 이제 성경이 한국어로 번역이 됐을 때 그때 당시에 이제 아몬드가 없었답니다. 아몬드가 한국에. 그래서 이제 살구꽃으로 번역을 했고. Nói chung trong kinh thánh tiếng Hàn ạ thì dịch ra một loại hoa khác, bởi vì trong thời đó thì chưa có hoa hạnh nhân ạ, nhưng mà tiếng Việt của chúng ta thì được dịch ra là hoa hạnh nhân rồi ạ. 아몬드 꽃은 이제 특징이 Đặc trưng của hoa hạnh nhân ạ. 이 늦겨울에 꽃이 핀다고 그래요. Người ta nói rằng nó nở hoa vào mùa đông muộn ạ. 그래서 봄이 되기 전에 꽃이 펴요. Tức là trước mùa xuân thì nó sẽ nở hoa. 한국에서 살구꽃도 좀 일찍 피는 편이라고 그래요. Người ta cũng nói rằng hoa hạnh nhân ạ vào ở Hàn Quốc ạ, nó cũng nở sớm hơn những hoa khác ạ. 성경에서 정확히 말하는 것은 이제 아몬드 꽃을 말하는 거죠. Và trong kinh thánh ạ thì cũng nói chính xác là hoa này là hoa hạnh nhân đúng không ạ? 예. 하여튼 이 아몬드 꽃은요. 깨어 있다라는 뜻을 갖고 있습니다. Hoa hạnh nhân ạ có mang theo ý nghĩa đó chính là sự thức tỉnh ạ. 네. 그래서 이 예수님의 그런 모습을 상징하고 있고. Ở đây đang tượng trưng về hình ảnh của Đức Chúa Giêsu ạ. 또 빛 대신 예수님이잖아요. 빛 Đức 대신 Chúa Giêsu 예수님. là đấng trở thành ánh sáng đúng không ạ? 요한복음 8장에 보면은 Như ở trong sách Giăng đoạn 8 ạ. 나는 세상의 빛이라 말씀하셨죠. Có nói rằng Đức Chúa Giêsu có nói rằng ta là ánh sáng đúng không ạ? 예. 그리고 너희는 세상의 빛이라 또 똑같이 Và 말씀하셨죠. Chúa cũng đã nói rằng các con là ánh sáng của thế gian đúng không ạ? 그래서 예수 그리스도는 Đấng Christ Giêsu ạ 해와 같으신 분이고 là đấng giống như mặt trời ạ. 우리는 달과 같은 사람들이죠. Còn chúng ta là những người giống như mặt trăng ạ. 태양은 발광체고 달은 반사체입니다. Mặt trời chính là vật chiếu sáng, còn mặt trăng là cái để phản xạ ánh sáng đúng không ạ? 그래서 주님을 가까이 하면 할수록 Nên là khi mà chúng ta càng gần Chúa bao nhiêu ạ? 우리가 주님 닮은 모습으로 살아가게 Chúng ta sẽ sống với 되겠죠. một hình ảnh gần giống với Chúa ạ. 주님 닮은 빛을 비추게 되는 겁니다. Và chúng ta có thể chiếu sáng ánh sáng giống như Chúa ạ. 그리고 이 일곱 촛대의 모형은 Và hình ảnh của 4 cái nhánh đèn ạ. 일곱 교회를 의미하기도 7 cái 하잖아요. 7 cái nhánh đèn là cũng chỉ về 7 hội thánh ạ. 그죠? Đúng không ạ? 네, 요한계시록에 보면. Như ở trong Khải Huyền đấy ạ. 그리고 떡도 예수님을 의미하죠. Và bánh này cũng là chỉ ý nghĩa về Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 예수님은 이 떡을 떼면서 Như Đức Chúa Giêsu đã nói ạ, khi các con bẻ bánh 이것은 내 살이라고 말씀하셨습니다. thì đây là thịt ta.
그래서 예수님은 생명의 떡 되신 분이잖아요. Bởi vậy nên Đức Chúa Giêsu là đấng đã trở thành bánh sự sống đúng không ạ? 이 떡은 생명과 관련돼 있어요. Bánh thì có liên kết với sự sống à? 우리에게 생명을 주시는 분. Đấng ban cho chúng ta sự sống. 예. 또 우리는 평생을 먹어야지 살아갑니다. Và cả cuộc đời của chúng ta thì phải ăn thì mới sống được à? 이 먹고 사는 게 참 큰 일인 것 Cái 같아요. việc ăn uống để sống ạ, đó là cái việc lớn à? 이렇게 한국에서 손님들이 오면은 Bình thường như ở bên Hàn Quốc mà có khách đến nhà 이걸 어떻게 먹일까? thì sẽ bắt đầu suy nghĩ đến việc là bây giờ tiếp khách bằng món gì. 이게 큰 문제더라고요. Đây là một cái vấn đề lớn à? 평소에는 그런 생각을 못 했는데 Bình thường thì không hay nghĩ mấy được ạ. 아침, 점심, 저녁 Nhưng mà khách mà đến nhà thì sẽ phải nghĩ đến cả bữa trưa, bữa sáng, bữa trưa, bữa tối à? 예. 이렇게 사람이 많이 먹는 거예요. Con người ta ăn nhiều bữa như thế này à? 그거를 짜려면 아주 피곤합니다. Lên một kế hoạch cho điều này là điều rất mệt à? 그렇죠? Đúng không ạ? 안 먹으면 못 살잖아요, 사람. Con người không ăn thì không sống được đúng không ạ? 우리가 신앙생활 하려면은 Để chúng ta có thể thực hiện đời sống đức tin 주님의 살과 피를 먹고 마셔야 되는 겁니다. thì chúng ta cần phải ăn thịt và uống máu của Chúa à? 신앙생활은 Đời sống đức tin à? 우리 이 주님의 은혜를 늘 기억하는 Là 생활입니다. đời sống luôn ghi nhớ ân điển của Chúa à? 예, 안 먹으면은 Nếu không ăn à 힘을 낼 수가 없어요. thì không có sức à? 양식은 에너지 원이죠. Lương thực ạ chính là nguồn năng lượng đúng không ạ? 먹어야 힘을 쓰죠. Phải ăn thì mới có thể sử dụng sức được ạ. 그리고 이 먹는 즐거움은요, Và cái 아주 niềm vui khi mà ăn uống à, 큰 즐거움입니다. nó là một niềm vui lớn ạ. 우리가 주님의 양식을 먹을 때 Khi chúng ta được ăn lương thực của Chúa ạ, 우리 안에 기쁨을 만들어 주시죠. trong chúng ta sẽ tạo ra niềm vui đúng không ạ? 그렇잖아요. 항상 잔치집에는 먹을 게 있잖아요. Ở nhà yến tiệc thì luôn có đồ ăn đúng không ạ? 네. 우리 주님 안에 거할 때 Khi chúng 항상 ta ở 양식이 trong Chúa 있습니다. thì luôn có 양식이 있고 lương thực ạ, 기쁨이 있습니다. niềm vui nữa ạ. 향단은 Bàn thờ sông Hương ạ. 항상 성경에서 향은 기도와 연결되거든요. Hương ở trong Kinh Thánh thì luôn liên kết với chỉ về sự cầu nguyện ạ. 그래서 주님은 우리를 위해서 기도하시잖아요. Chúa là đấng cầu nguyện vì chúng ta đúng không ạ? 주님께서 살아계실 때 Khi mà Chúa sống ạ, 항상 새벽에 일어나서 한적한 곳에 가셨습니다. Chúa đã luôn đến một cái nơi thanh tịnh để cầu nguyện ạ. 기도하신 거예요. Ngài cầu nguyện ạ. 그리고 때로는 đôi lúc 밤을 새도록 기도하셨죠. Ngài còn cầu nguyện thâu đêm đúng không ạ? 하나님은 기도가 아주 습관이에요. Việc cầu 예수님. nguyện đối với Đức Chúa Giêsu là thói quen ạ. 그래서 우리 제자들을 위해서 예수님 기도하셨습니다. Đức Chúa Giêsu cũng đã cầu nguyện cho các môn đồ ạ. 항상 일꾼을 세울 때에는 Khi mà gầy dựng người làm công ạ, 예수님께서 기도하셨거든요. Đức Chúa Giêsu cũng đã luôn cầu nguyện ạ. 밤새 기도하신 이후에 Sau khi cầu nguyện thâu đêm ạ, 12 사도를 세우는 Ngài 모습을 볼 수가 있습니다. mới bắt đầu gầy dựng 12 môn đồ. Chúng ta có thể nhìn thấy hình ảnh này ạ. 그러니까 예수님이 항상 기도하셨어요. Đức Chúa Giêsu đã luôn cầu nguyện ạ. 우리를 위해서도 Ngài 기도하시잖아요. cũng đã cầu nguyện cho chúng ta đúng không ạ? 성령은요, Thánh Linh ạ, 이 탄식하는 마음으로 우리를 위해서 기도하십니다. mang theo lòng than thở mà cầu nguyện cho chúng ta. 주님은 우리의 중보자가 되시고 Chúa trở thành đấng trung gian cho chúng ta. 우리에게 늘 기회를 주시고 Ngài luôn ban cho chúng ta cơ hội ạ. 우리를 위해서 중보의 역할을 해주고 Và 계십니다. Ngài đang đóng vai trò là đấng trung gian cho chúng ta. 그래서 이런 모습들이 다 예수님을 예표하는 거예요. Những cái hình ảnh này đều là chỉ trước về Đức Chúa Giêsu ạ. 오늘은 등대의 그런 모습을 좀 생각해 Hôm nay chúng 보겠습니다. ta sẽ cùng suy nghĩ đến hình ảnh của chân đèn ạ. 31절에 보시면요. Câu 31 ạ. 너는 정금으로 등대를 쳐서 만들되. Con cũng hãy làm chân đèn bằng vàng ròng. 등대를요. Chân đèn này ạ. 이제 금덩어리를 가지고 금 덩어리, 금 한 달란트 정도를 가지고 이제 만드는 겁니다. Cái chân đèn này là người ta được làm ra từ một khối vàng nặng khoảng 1 ta lâng và sau đó là người ta sẽ bắt đầu rèn giũa ạ. 한 달란트가 이게 34kg 정도 돼요. 1 ta lâng là khoảng 34 kg ạ. 여기 이 성소에는 엄청난 금이 들어갔죠. Và trong nơi thánh này có chứa một cái lượng vàng rất là lớn ạ. 그래서 이 주님은요 고난 받으신 분입니다. Chúa là đấng chịu khổ nạn ạ. 인자가 온 것은 섬김을 받으려 함이 아니요 도리어 섬기려 하고 자기 목숨을 많은 사람의 대속물로 주려 하심이라. Con người đến không phải để được phục vụ nhưng để phục vụ và phó mạng sống mình làm giá chuộc cho nhiều người.
예, 죽으러 오신 분이죠. Chúa là đấng đã đến để chết đúng không ạ? 예, 편하게 살다가 또 돌아가신 게 아니고요. Không phải là Ngài sống một cách thoải mái rồi mới qua đời ạ. 예, 예, 주님의 삶 전체가 고난입니다. Toàn thể đời sống của Chúa là khổ nạn ạ. 예, 낮아짐의 고난이죠. Cái 낮아짐. việc hạ mình xuống cũng là khổ nạn đúng không ạ? 그 높으신 분인데요. Rõ là Chúa là đấng cao trọng ạ. 가장 낮은 곳에 오셨습니다. Nhưng mà Ngài đã đến nơi thấp hèn nhất ạ. 하나님이신데 사람이 되셨고요. Ngài là Đức Chúa Trời nhưng mà đã trở thành con người ạ. 죄가 없으신 분이 죄인이 되셨어요. Đấng không có tội lỗi đã trở thành tội nhân ạ. 죄인 중에서도 십자가를 지는 그런 중형 형벌을 받았습니다. Mà lại còn trở thành tội nhân đi chịu hình phạt nặng nhất trong các tội nhân ạ. Đó là hình phạt thập tự giá. 여러분 낮아지는 것은 고통이죠. Thưa mọi người, cái việc mà hạ mình xuống là điều đau khổ đúng không ạ? 낮아지는 것은 고통인 겁니다. Cái việc hạ mình xuống là việc đau khổ đấy ạ. 주님도 우리처럼 먹고 마셔야 됐습니다. 육체가 있었기 때문에. Chúa cũng có thể xác như chúng ta nên phải ăn và uống ạ. 예, 그것도 낮아지신 거죠. Đó cũng là việc mà Chúa hạ mình xuống ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 우리가 소가 될 수 있습니까? 사람이? Con người chúng ta có thể nào mà biến thành con bò được không ạ? 사람이 개가 될 수 있겠습니까? Hay con người có thể biến thành con cún được không ạ? 하나님이신 예수님이 사람이 됐다는 것은 Đức Chúa Trời lại trở thành con người. 예, 그것과도 비교할 수 없는 거죠. Việc này thì không thể nào mà so sánh được với việc kia đúng không ạ? 우리가 개가 돼서 개가 먹는 것을 먹을 수 있겠습니까? Chúng ta có thể nào mà biến thành con chó và ăn đồ của chó được không ạ? 어렵죠. Khó đúng không ạ? 근데 하나님이 사람의 몸을 입고 오셨다. Đức Chúa Trời đã mặc lấy cơ thể của con người đấy ạ. 그리고 사람들이 먹는 음식을 드신 거예요. Và lại ăn những đồ ăn con người ăn à? 낮아지신 겁니다. Ngài đã hạ mình xuống à? 주님도 똑같이 노동이란 걸 하셨습니다. Chúa cũng đã lao động giống như chúng ta. 목수의 아들로 태어나셔서 Ngài sinh ra làm con trai của thợ mộc à? 예, 아버지 요셉은 일찍 돌아가셨고 Cha về mặt thể xác là Joseph đã qua đời sớm à? 어려서부터 가장의 역할을 Từ 하셨잖아요. nhỏ Chúa đã đóng vai trò là con trưởng đúng không ạ? 예, 그러니까 가족을 부양하기 위해서 노동을 하셨습니다. Và phải lao động để phụng dưỡng gia đình à? 예. 예, 우리도 아침에 나가서 하루 종일 일하시죠. Sáng ra chúng ta đi làm ở ngoài cả ngày đúng không ạ? 예, 그거 고난이잖아요. Đó là khổ nạn đúng không ạ? 그걸 평생 하는 겁니다. 평생. Mà mình phải làm cái đó cả đời à? 예, 주님도 그렇게 하셨고요. Và Chúa cũng đã làm vậy à? 예수님도 사단의 유혹을 받으셨고요. Đức Chúa Giêsu cũng đã chịu thử thách của Satan à? 또 온갖 멸시와 천대를 받으셨죠. Ngài đã chịu mọi cái sự xúc phạm và khinh khi đúng không ạ? 예, 예수님은 가정에서 맏아들이셨죠. Đức Chúa Giêsu là con trưởng, con đầu trong một gia đình đúng không 육신으로 ạ? 하면 Nếu như tính về mặt thể xác à? 그 밑에 동생들이 여럿 있었습니다. Dưới Đức Chúa Giêsu cũng đã có các em à? 예. 야고보서를 기록한 야고보도요. Gia Cơ, người đã ghi chép sách Gia Cơ 예수님의 동생이거든요. là em trai của Đức Chúa Giêsu về mặt thể xác à? 처음에는 이 동생들이 예수님을 따르지 않았어요. Đầu tiên những người em này đã không đi theo Đức Chúa Giêsu à? 예수님이 신령한 말씀을 계속 하시니까 Vì Đức Chúa Giêsu cứ nói những lời thuộc linh à? 예, 듣고 싶지가 않은 겁니다. Nên là họ không muốn nghe. 그리고 예수님을 믿지 않았어요, 가족들도. Và gia đình của Đức Chúa Giêsu cũng không tin Ngài à? 그러니까 때로는 Nên đôi lúc 비방과 còn bị chỉ trích à? 이 비웃음이죠, 조소를 갖고 있었던 Và 거죠. bị cười cợt à? 가족들에게 그런 오해를 받으면 얼마나 힘듭니까? Bị gia đình hiểu lầm như vậy ạ thì mệt mỏi biết bao đây ạ. 예수님은 계속 그 삶 속에서 멸시와 천대가 계속 있었죠. Nhưng mà trong đời sống của Đức Chúa Giêsu đã liên tục chịu sự khinh khi và miệt thị đúng không ạ? 그리고 제자들에게도 유다에게도 배신을 당했습니다. Và Đức Chúa Giêsu còn bị Juda phản bội à? 예, 3년 반이나 같이 동고동락했는데 Juda đã cùng đồng cam cộng khổ với Đức Chúa Giêsu suốt 3 năm rưỡi à? 예수님을 팔아버린 사람이 바로 12제자 유다입니다. Nhưng mà người lại bán Đức Chúa Giêsu và phản bội Ngài lại là một trong 12 môn đồ và đó chính là Juda. 예수님이 십자가 지실 때는 Khi mà Đức Chúa Giêsu vác thập tự giá, 모든 제자들이 다 흩어졌습니다. tất cả các môn đồ đều đã tản mạn à? 그 예수님을 위해서 죽겠다라고 각오했던 그 베드로도 Kể cả Phi-e-rơ, người đã quyết tâm rằng sẽ chết vì Đức Chúa Giêsu. 예수님이 막상 십자가의 형벌을 받게 되니까 Khi mà đến lúc mà Đức Chúa Giêsu đối diện với cảnh bị đóng trên thập tự giá, 베드로도 사라졌어요. 도망갔어요. Phi-e-rơ cũng đã biến mất, đã chạy trốn à? 예수님을 부인했습니다. Đã phủ nhận Đức Chúa Giêsu à? 자, 우리도 이렇게 사람을
믿는 경우가 있잖아요. Cũng có trường hợp là chúng ta tin người đúng không ạ? 야, 이렇게 믿고 이렇게 살아가잖아요. Mình tin người đó và sống à? 그런데 이렇게 실망을 당할 때가 있어요. Nhưng mà đôi lúc mình lại bị thất vọng à? 야, 그럴 때는 참 마음이 힘들잖아요. Những lúc như vậy rất là mệt mỏi đúng không ạ? 내가 믿었던 사람인데 Rõ là đây là người mình tin tưởng. 그 실망을 때로는 받는데 Đôi lúc mình bị thất vọng à? 예수님은 그런 것들이 계속 일상 속에 계속 있었다는 겁니다. Những việc như vậy liên tục xảy ra trong cuộc sống thường nhật của Đức Chúa Giêsu à? 예수님이 오병이어의 기적을 행하셨을 때는 Khi Đức Chúa Giêsu làm kỳ tích 5 cái bánh và 2 con cá, 수천 명이 예수님 따라 다녔죠. đã có hàng nghìn người đi theo Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 예수님이 설교를 시작하니까 Và khi mà Đức Chúa Giêsu định thuyết giảng ạ, 다 흩어졌어요. tất cả đều tản đi ạ. 우리도 그럴 때도 있잖아요. Chúng ta cũng có khi như vậy đúng không ạ? 문제가 없을 때는 막 다 서로 좋은데 Khi không có vấn đề thì tất cả đều tốt ạ. 어떤 문제가 생기고 Nhưng khi vấn đề xảy ra, 또 뭐 좋은 말만 할 수는 없잖아요, 사람이. con người thì không phải lúc nào cũng nói lời tốt được đúng không ạ? 예. 어떤 불편한 말들이 오갈 때는 Khi mà có lời ra lời vào là những lời không có dễ nghe ạ, 사람이 다 떠나는 그런 때도 있어요. thì cũng có lúc là con người ta rời bỏ mình ạ. 예, 그런 것들이 참 마음을 힘들게 하죠. Nhưng điều đó cũng làm cho tấm lòng của mình rất đau khổ đúng không ạ? 그리고 얼마나 많은 사람들이 예수님의 생명을 취하려고 그렇게 했습니까? Và cũng đã có biết bao nhiêu người muốn lấy đi sinh mạng của Đức Chúa Giêsu đấy ạ. 예수님이 나사로를 고쳐 주셨을 때 Khi Đức Chúa Giêsu cứu sống Lazarus ạ, 그때도 많은 그 전날까지도 cho đến trước ngày hôm đó, 돌에 맞을 뻔 하셨잖아요. Đức Chúa Giêsu cũng đã suýt bị ném đá chết đúng không ạ? 그 사람이 돌에 맞으면 죽습니다. Người ta mà bị ném đá là chết đấy ạ. 많은 사람들이 예수님을 죽이려고 했습니다. Nhiều người đã định giết Đức Chúa Giêsu ạ. 그 생명의 위협을 계속 받고 Đức Chúa Giêsu đã bị liên tục là nguy hiểm đến tính mạng ạ. 결국에는 십자가 형벌을 받으셨죠. Cuối cùng Chúa đã chịu hình phạt thập tự giá đúng không ạ? 그것도 얼마나 힘들었을까요? Và đó cũng là việc mệt mỏi và khó khăn biết bao ạ. 태어났을 때부터 어떻게 죽을 것을 다 알고 계셔요. Từ khi sinh ra Chúa đã biết mình sẽ phải chết như thế nào. 그러니까 앞에 십자가가 있는데 Và trước mặt Chúa là thập tự giá. 뭐가 기쁘겠습니까? Thì lấy gì có thể vui đây ạ? 얼마나 그 무거우시겠어요. Và gánh nặng biết bao đây ạ? 예, 우리도 큰 일이 앞에 있으면은 Khi mà chúng ta có một việc gì lớn ở trước mặt ạ, 참 마음이 무겁죠. tấm lòng của mình rất là gánh nặng đúng không ạ? 마음이 이게 부담스럽죠. Và tấm lòng ạ rất là khó đúng không ạ? 예수님은 평생을 그렇게 사신 거예요. Đức Chúa Giêsu đã sống cả đời như vậy ạ. 예, 우리가 죽을 날을 알고 Nếu 있다면 như ví dụ chúng ta có thể biết ngày mà chúng ta sẽ chết ạ, 마음이 어떨까요? thì liệu rằng tấm lòng của mình sẽ thế nào đây ạ? 아, 이제 10년 남았구나. Bây giờ mình còn 10 năm nữa, 아, 이제 9년 bây 남았구나. giờ còn 9 năm nữa thôi, 이제 8년 bây giờ 남았구나. còn 8 năm nữa ạ. 예, 항상 불편할 거예요, 마음이. Chúng ta có lẽ sẽ rất là khó chịu trong lòng ạ. 마음이 힘들고. Tấm lòng sẽ rất mệt mỏi đấy ạ. 예수님은 그렇게 사신 겁니다. Đức Chúa Giêsu đã phải sống một đời sống như vậy đấy ạ. 그러니까 예수님의 삶은 이제 고난의 Đời sống của 연속이고 Đức Chúa Giêsu là một chuỗi những cái sự khổ nạn. 이 등대가 예수님의 삶을 말씀하고 있는 겁니다. Chân đèn ở đây là đang nói về đời sống của Đức Chúa Giêsu ạ. 내가 그리스도 예수를 본받은 자 된 것 같이 본받는 자 된 것 같이 너희는 나를 본받으라. Anh em hãy noi gương tôi như tôi noi gương Đấng Christ 예, Giêsu. 사도 바울은 주님을 본받았어요. Sứ đồ Phaolô đã noi gương Đức Chúa Giêsu. 그래서 사도 바울의 삶을 보면 얼마나 많은 고난이 있습니까? Nên là chúng ta nhìn vào đời sống của sứ đồ Phaolô có thể thấy là sứ đồ Phaolô đã phải chịu khổ biết bao ạ. 사도 바울도 고난의 연속이죠. Sứ đồ 삶이. Phaolô cũng đã có một cái đời sống là một chuỗi những sự khổ nạn ạ. 고린도후서에 보면은 Ở trong Cô-rin-tô 2 đấy ạ. 한번 보실까요? Chúng ta cùng mở xem ạ. 네, 고린도후서 Cô-rin-tô 2 ạ. 11장입니다. Đoạn 11 ạ. (11장 23절) Đoạn 11 câu 23. 중간부터 제가 읽을게요. Thầy sẽ đọc từ phần giữa. 내가 수고를 넘치도록 하고 옥에 갇히기도 더 많이 하고 매도 수없이 맞고 여러 번 죽을 뻔 하였으니 Tôi đã chịu khó nhọc nhiều hơn, tù tội nhiều hơn, đòn vọt vô kể, nhiều lần suýt bỏ mạng. 유대인들에게 40에 하나 감한 매를 5번 맞았으며 5 lần bị người Do Thái đánh bằng roi, mỗi lần thiếu một roi đầy 40. 3번 태장으로 맞고 1번 돌로 맞고 3번 파선하는데 일주야를 기품에서 지냈으며 3 lần bị đòn, 1 lần bị ném đá, 3 lần bị chìm tàu, 1 đêm 1 ngày trôi dạt trên biển. 여러 번 여행에
강의 위험과 강도의 위험과 동족의 위험과 이방인의 위험과 시내의 위험과 광야의 위험과 바다의 위험과 거짓 형제 중의 위험을 당하고 Trong nhiều cuộc hành trình gặp nguy hiểm trên sông bến, nguy với trộm cướp, nguy với dân mình, nguy với dân ngoại, nguy trong thành phố, nguy ngoài hoang mạc, nguy trên biển cả, nguy với những kẻ giả danh anh em. 또 수고하며 애쓰고 여러 번 자지 못하고 줄이며 목마르고 여러 번 굶고 춥고 헐벗었노라. Chịu khó, chịu nhọc, làm lúc thức đêm, chịu đói, chịu khát, bao lần nhịn ăn, chịu rét mướt, trần truồng. 이 외의 일은 고사하고 Chưa kể những việc khác. 이 외에도 많다는 거예요. Có nghĩa là ngoài những việc này ra là còn nhiều việc nữa ạ. 그런 거 다 언급하지 않고 Sứ đồ Phaolô không có kể hết ạ. 예, 오히려 날마다 내 속에 눌리는 일이 있으니 곧 모든 교회를 위하여 염려하는 것이라. Hàng ngày tôi phải lo lắng về tất cả các hội thánh. 예, 이 걱정도 많이 있었다는 Tức 겁니다. là sứ đồ Phaolô cũng đã có nhiều lo lắng ạ. 이 사도 바울의 고난의 흔적이 이렇게 많잖아요. Có nhiều dấu vết của khổ nạn sứ đồ Phaolô đúng không ạ? 그러니까 예수님을 따라가는 삶이니까요. Vì là đời sống đi theo Đức Chúa Giêsu ạ. 그 삶은 예, 고난받는 삶인 거예요. Nên đời sống đó là đời sống chịu khổ nạn ạ. 우리도 예수님을 따르는 Chúng 사람들이잖아요. ta cũng là những người bước đi theo Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 그러니까 당연히 고난이 많을 수밖에 없어요. Nên đương nhiên không thể không nhiều khổ nạn ạ. 우리는 주님 때문에 Vì Chúa ạ. 예, 수고한 적이 있으십니까? Chúng ta đã bao giờ từng chịu khổ chưa ạ? 예, 주님 때문에 자지 못한 적이 있습니까? Chúng ta đã bao giờ chưa được ngủ vì Chúa không ạ? 예, 주님 때문에 굶어 보신 적이 있습니까? Chúng ta đã bao giờ bị chịu đói vì Chúa chưa ạ? 예, 주님 때문에 춥고 헐벗어 보신 적이 Chúng ta đã 있습니까? bao giờ chịu rét, chịu lạnh và chịu trần truồng vì Chúa chưa ạ? 예, 주님 때문에 강의 위험을 받은 적이 있습니까? Chúng ta đã bao giờ chịu nguy hiểm trên sông nước vì Chúa 주님 chưa ạ? 때문에 강도의 위험을 당한 적이 Chúng 있으십니까? ta đã bao giờ gặp nguy hiểm vì gặp trộm cướp bởi vì, danh Chúa không ạ? 거짓 형제의 위험을 당한 적이 Chúng 있으십니까? ta đã bao giờ gặp nguy hiểm bởi những anh em giả chưa ạ? 돌에 맞아본 적이 있습니까? Mình đã bao giờ bị ném đá chưa ạ? 옥에 갇혀본 적이 Đã bao giờ 있습니까? bị vào tù chưa ạ? 여러 번 위험을 당하고 đã bao 당해본 giờ 적 있습니까? gặp phải nhiều hoạn nạn khó khăn không ạ? 이 내 속에 눌리는 것이 있어서 교회를 위해서 염려해 본 적 있으십니까? Mình đã bao giờ phải lo lắng về tất cả các hội thánh chưa ạ? 예. 우리는 이 고난을 앞서간 선진들의 받은 고난을 따라가야 되거든요. Chúng ta phải bước đi theo những khổ nạn mà những bậc tiền bối đã bước đi trước chúng ta. 갈라디아서 6장을 Chúng ta mở sách 보겠습니다. Galati đoạn 6 ạ. 갈라디아서 6장 Galati đoạn 6 ạ. 예, 17절입니다. Câu 17 ạ. 이후로는 누구든지 나를 괴롭게 말라. 내가 내 몸에 예수의 흔적을 가졌노라. Ước gì từ nay về sau không ai gây phiền toái cho tôi nữa, vì tôi mang những dấu vết của Đức Chúa Giêsu trên thân thể tôi. 예, 사도 바울의 몸에는요. Trên thân thể của Đức Chúa Giêsu ạ. 주님으로 말미암아 생긴 많은 그 흔적들이 있었을 Có 거예요. rất nhiều dấu tích vì dấu vết của Đức Chúa Giêsu ạ. 사실은 이것은 영광의 흔적이죠. Thực tế đây là dấu vết của vinh quang ạ. 예수님은 십자가에 달리심으로 Bởi việc Đức Chúa Giêsu treo mình trên thập tự giá, 영광을 받으셨잖아요. Ngài đã nhận được vinh quang đúng không ạ? 고난을 받고 ngài 영광에 chịu khổ nạn. 들어가야 할 것이 아니냐 Chúa 말씀하셨습니다. đã nói rằng chẳng phải chịu khổ nạn và giàu rồi đi vào vinh quang hay 근데 sao? 고난이라는 것은 Khổ nạn à? 영광과 연결돼 Nó 있잖아요. liên kết với lại vinh quang đúng không ạ? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 예, 우리가 예수님이 받으신 고난을 우리 생각해야 됩니다. Chúng ta phải suy nghĩ đến những khổ nạn 예, 그리고 và khổ nạn mà Đức Chúa Giêsu đã chịu ạ. 많은 그리스도인들이 받은 고난을 우리가 생각해야 Và 됩니다. chúng ta cũng cần phải suy nghĩ đến nhiều những khổ nạn mà các cơ đốc nhân đã chịu ạ. 나에게는 고난이 있을까? Mình có đang có khổ nạn không ạ? 우리도 고난 받는 것이 맞잖아요. Việc chúng ta cũng chịu khổ nạn là điều phải ạ. 고난 받기를 각오할 때 Khi mà chúng ta quyết tâm sẽ chịu khổ nạn ạ, 예, 그것은 더 이상 고난이 아니고요. điều đó nó sẽ không còn là khổ nạn nữa ạ. 그 영광으로 바뀌는 겁니다. Nó sẽ thay đổi trở thành vinh quang ạ. 베드로전서 Chúng ta cùng mở Phi-e-rơ nhất. 베드로전서 4장입니다. Phi-e-rơ nhất đoạn 4 à.
그리스도께서 이미 육체의 고난 1절 그리스도께서 이미 육체의 고난을 받으셨으니 너희도 같은 마음으로 갑옷을 삼으라. Đoạn 4 이는 육체의 고난을 받은 자가 죄를 그쳤음이니. câu 1 ạ. Vậy vì Đấng Christ đã chịu khổ trong thể xác thì anh em cũng hãy lấy tư tưởng ấy làm vũ khí, vì người nào đã chịu khổ trong thể xác thì đã đoạn tuyệt với tội lỗi. 그리스도께서 육체의 고난을 받으신 것 같이 Như Đấng Christ đã chịu khổ trong thể xác 우리도 같은 마음을 가지라는 거예요. thì có nghĩa là chúng ta cũng cần phải mang theo một tấm lòng tương tự ạ. 그것이 갑옷입니다. 갑옷. Điều đó chính là áo giáp ạ. 예. 시편 11편에 보시면요. Ở trong sách Thi Thiên đoạn 11 có nói ạ. 악한 자가 화살을 쏩니다. Có nói rằng kẻ ác bắn bắn mũi tên bằng lửa. 예. 마귀는요. Ma quỷ ạ. 그리스도인들을 넘어뜨리려고 합니다. Cố gắng để làm cơ đốc nhân vấp ngã. 예. 많은 화살을 쏩니다. Nó bắn rất nhiều những mũi tên vào mình ạ. 거기 육신의 정욕도, Ở trong đó nó cũng có những mũi tên là những dục vọng của xác thịt, 안목의 정욕도, những ham muốn của mắt, 이생의 자랑도, những sự khoe khoang của đời 또 này 많은 세상의 유혹으로 và rất nhiều những cám dỗ của đời này. 그리스도인들을 넘어뜨리려고 합니다. Nó dùng những thứ đó để làm vấp ngã cơ đốc nhân ạ. 예. 그런데요. Tuy nhiên ạ, 갑옷이 없으면 안 되는 거예요. chúng ta mà không có áo giáp thì không được ạ. 전쟁에 나가는 군인들은요. 갑옷을 무장하고 갑니다. 그죠? Một người lính ra trận thì cần phải trang bị cho mình áo giáp đúng không ạ? 우리가 마귀와 싸우는 사람들인데 Chúng ta là những người đang chiến đấu với ma quỷ ạ. 예. 갑옷을 입지 않으면 Nếu như chúng ta không mặc áo giáp ạ, 그 갑옷을 입지 않고 전쟁터에 나갔다고 생각해 보세요. mọi người hãy thử nghĩ xem mình không mặc áo giáp và xung trận ạ. 군인이 Một quân nhân ạ, 예. 그건 너무 위험한 겁니다. lại làm như vậy là một điều rất nguy hiểm ạ. 우리를 지켜주는 갑옷이 Cái 무엇입니까? áo giáp để có thể bảo vệ chúng ta ở đây là gì ạ? 그거 고난입니다. Đó 고난. là khổ nạn ạ. 같은 마음으로 갑옷을 삼으라고 했으니까 Bởi vì Chúa đã nói rằng chúng ta cùng mang theo một áo giáp ạ. 예. 우리 예수님이 고난에 대한 그 태도 그것을 배우라는 거예요. Thế có nghĩa là chúng ta hãy học hỏi thông qua khổ nạn ạ. 하나님의 말씀을 예수님은 다 순종하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã vâng phục mọi lời của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 뜻을 이루러 오셨습니다. 예수님. Đức Chúa Giêsu đã đến để thực hiện ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 뜻을 이루는데 필요한 받는 고난들을 다 감당하셨던 거예요. Chúa đã gánh vác mọi khổ nạn để có thể vâng phục được ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 예, 우리도 고난 받기를 각오해야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải quyết tâm để có thể chịu khổ nạn ạ. 예수님이 모든 전생애가 다 고난이신데 Toàn cuộc đời của Đức Chúa Giêsu đều là khổ nạn ạ. 또 사도 바울의 전생애도 다 고난으로 점철되는데 Và toàn bộ cuộc đời của Đức Chúa Giêsu của sứ đồ Phaolô cũng là chứa đầy khổ nạn ạ. 예, 우리는 이 고난을 피하면 안 됩니다. Chúng ta cũng không được tránh né khổ nạn ạ. 예, 반드시 고난이 있습니다. Nhất định sẽ có khổ nạn ạ. 우리가 전도하려고 하면은 Khi mà chúng ta muốn truyền giảng ạ, 바로 고난이 생깁니다. thì ngay lập tức sẽ nảy sinh khổ nạn ạ. 우리가 교회를 세우려고 하면은 Hay khi chúng ta muốn xây dựng hội thánh ạ, 많은 어려움들이 생기게 돼 있어요. thì nảy sinh nhiều khó khăn ạ. 예, 우리가 하나님의 뜻을 행하는 것 자체가 Cái việc mà chúng ta làm theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ, 그게 고난이에요. thì đó chính là khổ nạn ạ. 불과 같은 말씀이라고 그랬죠? Kinh Thánh đã nói là lời của Chúa như lửa đúng không ạ? 하나님의 말씀은 정미하여 불 속에 들어간 말씀입니다. Lời của Chúa là lời qua lửa. 하나님의 말씀은요 불 속에 들어갔다 나온 정제된 그런 것과 같다고 Lời 말씀하시죠. của Chúa thì giống như là đã được đưa rèn qua lửa đúng không ạ? 예. 그러니까 불순물이 다 빠져 있는 Nó 상태. sẽ khiến cho rơi vào trạng thái là loại bỏ được toàn bộ những 하나님의 tạp chất ạ. 말씀은 버릴 것이 하나도 없는 상태입니다. Nó sẽ làm cho chúng ta ở trong trạng thái là không có gì có thể không còn gì là cần phải vứt bỏ nữa ạ. 필요 없는 게 하나도 없다는 거예요. Ở trong lời của Chúa thì không có điều gì là cần 그리고 이 vứt bỏ ạ. 하나님의 말씀은 불과 같은 말씀. Lời của Đức Chúa Trời là lời giống như lửa ạ. 우리가 하나님 말씀 순종할 때는 Khi mà chúng ta vâng phục lời của Đức Chúa Trời ạ, 예, 사실은 굉장한 고난이 필요한 thực 거거든요. ra chúng ta sẽ cần có khổ nạn lớn ạ. 예, 우리의 모든 기준은 말씀이고 Mọi tiêu chuẩn của chúng ta đều là lời của Chúa ạ. 예, 우리는 말씀대로 살아가야 됩니다. Chúng ta thì phải sống theo như lời của Chúa ạ. 그거는 뭐 피할 수가 없어요. Đó là điều chúng ta không có thể tránh né được ạ. 우리가 핑계 댈 수도 없습니다. Chúng ta cũng không có thể viện cớ được ạ. 말씀 앞에 Trước lời của Chúa ạ, 무릎을 꿇고 살아가는 것이 잘하는 거예요. thì việc chúng ta quỳ gối xuống sống trước lời của Chúa thì đó là điều làm tốt ạ. 하나님의 말씀이
성경이 무엇을 말하느냐? Lời của Đức Chúa Trời ở trong Kinh Thánh đang nói về điều gì? 우린 그것을 보면 됩니다. Chúng ta chỉ cần nhìn xem điều đó thôi ạ. 기꺼이 고난받을 마음이 있어야 Chúng 돼. ta cần phải có cái sự vui lòng tiếp nhận khổ nạn ạ. 그것이 갑옷입니다. Đó chính là áo giáp ạ. 우리가 살아도 주를 위하여 살고 Dù tôi sống cũng sống vì Chúa, 죽어도 주를 위하여 죽나니 chết cũng chết vì Chúa. 사나 죽으나 우리가 주의 것이니라. Như vậy dù tôi sống hay chết đều vì Chúa cả. 그게 고난이죠. Đó chính là khổ nạn ạ. 우리가 주의 뜻이면 이것도 하고 저것도 하리니 Nếu như đó là ý Chúa thì dù là việc này hay việc kia thì tôi cũng làm. 그게 고난이죠. Đó chính là khổ nạn ạ. 주의 말씀 밑으로 내려가는 것이 고난입니다. Việc mà để mình ở dưới lời của Chúa chính là khổ nạn ạ. 그러니까 주님의 그 말씀을 순종하는 사람, Người mà vâng phục lời của Chúa, 주님을 사랑하는 그 사람이 주님 말씀 순종하는 거예요. người mà yêu thương Chúa thì vâng phục lời của Chúa. 누가 자기 뜻을 꺾고 Ai lại có thể dẹp bỏ đi suy nghĩ của mình 하나님의 말씀 밑으로 들어갑니까? và xuống dưới lời của Đức Chúa Trời đây ạ? 예, 주님을 사랑하는 그 사람이 그렇게 하는 겁니다. Người mà yêu thương Đức Chúa Trời thì có thể làm điều đó ạ. 우리는 주님을 사랑하기 때문에 Vì chúng ta yêu thương Chúa ạ. 주님 때문에 받는 고난을 기꺼이 받을 수가 Nên là 있어요. chúng ta có thể vui lòng chịu những khổ nạn đến từ Chúa ạ. 그런 마음이 있어야 됩니다. Chúng ta phải có tấm lòng này ạ. 예, 그것은 절대 헛된 것이 아닙니다. Điều đó tuyệt đối không phải là vô ích đâu ạ. 예, 그리스도인이 받는 고난들이 있죠. Có những khổ nạn mà Cơ Đốc nhân nhận lấy ạ. 예, 베드로전서 2장을 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở Phi-rơ nhất đoạn 2 ạ. 베드로전서 2장 Phi-rơ nhất đoạn 2 ạ. 19절입니다. Câu 19 ạ. 애매히 고난을 받아도 하나님을 생각함으로 슬픔을 참으면 이는 아름다우나 죄가 있어 매를 맞고 참으면 무슨 칭찬이 있으리요 오직 선을 행함으로 고난을 받고 참으면 이는 하나님 앞에 아름다우니라. Câu 19 ạ. Nếu vì nhận biết Đức Chúa Trời mà anh em chịu đau đớn khốn khổ một cách bất công thì đó là một ơn phước. Nếu mà làm sai điều quấy mà anh em bị đánh đập và cam chịu thì có gì đáng khoe đâu. Nhưng nếu anh em làm lành mà chịu đau khổ thì đây là một ơn phước trước mặt Đức Chúa Trời. 이 우리들이 받는 고난들이요. Đây là những khổ nạn mà chúng ta gặp phải ạ. 애매한 고난도 있습니다. Cũng có những khốn khổ bất công ạ. 왜 나에게 이런 어려움이 있을까? Tại vì sao mình lại gặp phải khó khăn này? 우리가 태어나 보니까 우리 인생 속에서 많은 어려움들이 있잖아요. Từ lúc chúng ta sinh ra thì trong cuộc đời của chúng ta thì có rất nhiều những khổ nạn đúng không ạ? 내가 선택한 것이 아닌데 Nó cũng không phải là cái mà mình lựa chọn ạ. 또 때로는 내가 잘못한 게 아닌데 Đôi khi là mình chả làm sai gì ạ. 애매하게 받는 고난들이 Mình 있어요. lại chịu một cách bất công ạ. 그런데 이 고난도 Tuy nhiên kể cả những khổ nạn này ạ 하나님 주신 겁니다. cũng đều là Đức Chúa Trời ban cho ạ. 모든 고난 하나님이 주신 겁니다. Mọi khổ nạn đều là Đức Chúa Trời ban 그래서 cho ạ. 하나님을 생각함으로 참으면 아름답다고 Bởi 그랬잖아요. vậy nên là Kinh Thánh đã nói là khi mà chúng ta nhận biết Đức Chúa Trời và chịu đựng điều này thì điều này là điều tốt đẹp ạ. 하나님을 생각하고 Mình suy nghĩ đến Đức Chúa Trời ạ. 하나님 왜 저에게 이런 상황을 주셨습니까? Và câu hỏi rằng tại sao Đức Chúa Trời lại ban cho con khổ nạn này? 그래서 하나님을 붙잡고 해결해 나가는 사람, Người mà nắm giữ lấy Đức Chúa Trời để giải quyết vấn đề ạ. 예, 그 사람이 아름다운 거예요. Người đó là người đẹp đẽ ạ. 예, 여기 아름답다는 건 칭찬이랑 연결돼 있어요. Cái sự đẹp đẽ này là nó liên kết với sự khen ngợi ạ. 다른 그 성경 구절에는요 칭찬으로 번역된 구절이 있어요. Ở trong một câu kinh thành khác thì có dịch là khen ngợi ạ. 네, 그래서 누가복음 6장에는 칭찬으로 번역이 됐습니다. Ở trong Luca đoạn 6 có dịch là khen ngợi ạ. 예, 누가복음 17장 9절에는 사례로 보상으로 번역이 됐습니다. Hay như ở trong sách Luca thì có được dịch là sự báo trả. 예, 아름답다는 것은 Cái sự 칭찬과 đẹp đẽ ở 연결돼 đây 있는 거예요. nó liên kết với sự khen ngợi ạ. 20절 Câu 20 ạ. 죄가 있어 매를 맞고 참으면 무슨 칭찬이 있으리요? Nếu anh em làm điều sai quấy mà anh em bị đánh đập mà cam chịu thì có gì đáng khoe đâu. 징계도 하시잖아요, 예수님께서. Đức Chúa Giêsu cũng sửa phạt đúng không ạ? 이 징계도 하나님은 사랑이라고 말씀하셨습니다. Như sự sửa phạt cũng được Đức Chúa Trời nói là tình yêu thương ạ. 죄가 있어서 받는 고난도 있고요. Cũng có những khổ nạn gặp phải do tội lỗi ạ. 또 선을 행함으로 받는 고난도 있습니다. Cũng có những khổ nạn gặp phải bởi điều thiện ạ. 예, 주님 뜻대로 살아갈 때 고난이 있잖아요. Cũng có khi chúng ta gặp phải khổ nạn vì sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 이런 것들이 우리가
받는 고난이죠. Những khổ nạn này là những khổ nạn mà chúng ta gặp phải à? 욥기 5장에 보면은 Ở trong sách Gióp đoạn 5 à? 인생은 고난을 받기 위해서 태어났다고 돼 있어요. Ở trong đó có nói là con người sinh ra để chịu khổ nạn à? 인생으로 태어나면요. Khi mà mình đã sinh ra là một con người à? 평생을 받아야 되는 그런 고난들이 있습니다. Thì sẽ có những khổ nạn mà mình sẽ gặp phải trong cả một đời à? 구원받지 않은 사람, 세상 사람들도 Kể cả những người chưa nhận được sự cứu rỗi, những người ngoài thế gian cũng vậy thôi à? 우리 구원받은 사람들도 Hay kể cả những người đã nhận được sự cứu rỗi như chúng ta, 이렇게 먹고 살기 위해서 고난 받는 거예요. chúng ta cũng chịu khổ nạn để có thể kiếm ăn kiếm sống à? 예. 뭐 경제적인 고난뿐만 아니고 Không phải chỉ những khổ nạn mang tính kinh tế à? 또 살아가면서 많은 고난을 우리가 받습니다. Mà còn rất nhiều những khổ nạn mà chúng ta gặp phải trong lúc sống nữa à? 예. 그런 고난들 속에서 우리가 살아가고 있어요. Chúng ta thì đang sống ở trong những cái khổ nạn đó à? 우리는 3장 17절을 보세요. Và chúng ta cùng xem đoạn 3 câu 17 à? 3장 17절. Đoạn 3 câu 17 à? 3장 17절. Đoạn 3 câu 17. 예, 같이 읽어보겠습니다. Chúng ta cùng đọc. 선을 Vì nếu đó là ý muốn 행함으로 của Đức 고난 Chúa Trời, 받는 thì 것이 làm điều 하나님의 thiện mà chịu khổ 뜻일진데 còn hơn làm điều 악을 ác. 행함으로 고난 받는 것보다 나으니라. 아니 선을 행하는데도 고난이 있다 그러죠? Ở đây Chúa nói là làm điều thiện mà cũng chịu khổ à? 이게 하나님 뜻이에요. Đây là ý muốn của Đức Chúa Trời à? 우리 하나님 뜻대로 살 때 Khi mà chúng ta sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời à? 고난이 있습니다. Thì có khổ nạn à? 그런데 이 고난은요 헛된 것이 아닙니다. Tuy nhiên những khổ nạn này không phải là vô ích cả. 하나님은 우리가 받는 모든 고난을 다 갚아주실 거예요. Chúa sẽ báo trả cho mọi khổ nạn mà chúng ta gặp phải à? 가끔씩 이제 신방을 갈 때가 있습니다. Cũng có thỉnh thoảng khi mà đi thăm nhà, 예, 전도 신방을 가는데 đi thăm nhà truyền giảng ấy à? 멀리 내려가죠. Mọi người đi đến một cái nơi xa, 한번 갔다 오면 하루가 다 지나가요. đi cái thời gian đi là đi là thôi mất nguyên cả ngày rồi ạ. 근데 같이 동행하는 형제자매님들이 있어요. Nhưng mà lại có những anh chị em cùng nhau đồng hành ạ. 그 전도 신방을 가면은 Khi mà mình đi thăm truyền giảng ạ, 우리하고 아무 상관없는 사람들이에요, 보통. đó là những người thường thì là không có liên quan gì với mình ạ. 가족도 아니고 Đó cũng không phải gia đình mình, 뭐 지인도 아니고 cũng không phải người quen người thân của mình. 보통은 이제 부탁을 받고 전도하러 가는 경우가 많습니다. Thường thì có nhiều trường hợp là do được nhờ nên mình đi thăm truyền giảng đúng không ạ? 이 병에 걸린 사람들은요. Những người mà bị bệnh ạ, 예, 이렇게 움직이지 못하니까 không có di chuyển được ạ. 예, 또 이게 냄새가 날 때도 있어요. Cũng có khi là có mùi ạ. 근데 뭐 상담할 때는 뭐 가까이 가서 해야 되니까. Nhưng mà khi tư vấn thì vẫn phải tiếp cận gần, ngồi gần để tư vấn ạ. 근데 사도 바울이 그런 이야기를 했거든요. Như sứ đồ Phaolô đã từng nói như thế này ạ. 복음을 전하는 것은 Việc mà truyền giao tin lành ạ, 부득불할 일이라 반드시 해야 된다. là việc nhất định phải làm ạ. 나는 직분을 맡았노라. Tôi đã được giao phó chức phận này. 그러니까 저 같은 사람은 Những người như thầy ạ, 당연히 해야 되잖아요. thì đương nhiên phải làm ạ, 그렇잖아요. đúng không ạ? 그런데 Tuy nhiên ạ, 책임 없는 사람들도 같이 신방을 간다니까요. cũng có những anh chị em là mình không có trách nhiệm trong cái việc đó nhưng vẫn cùng đi thăm nhà. 근데 그 자기 시간 내고 자기 물질을 쓰는 것을 Cái việc mà bản thân bỏ ra thời gian, bỏ ra vật chất của mình ở trong việc đó ạ, 인색하게 하는 게 아니에요. không phải là bỏ ra một cách keo kiệt đâu ạ. 힘들게 하는 게 아니에요. Và cũng không cảm thấy khó khăn và mệt mỏi với cái việc bỏ ra đó ạ. 억지로 하는 게 아니다 이 Và cũng 말이에요. không, ý là không phải là bỏ ra một cách gượng ép buộc ạ, 기꺼이 하는 겁니다. 기꺼이. mà vui lòng ạ. 육신으로 보면은 별로 즐거운 일이 아니거든요. Nhìn về mặt thể xác thì việc này không phải là việc vui vẻ gì mấy ạ. 그런데 그것은 Nhưng mà việc đó ạ, 반드시 하나님 갚아주실 거예요. nhất định Đức Chúa Trời sẽ báo trả cho ạ. 신방을 갈 때마다 참 그런 생각을 많이 Nghe 하게 mỗi 돼요. khi mà đi thăm nhà thì thầy có cái suy nghĩ đó nhiều ạ. 이건 하나님이 갚아주시겠다 당연히. Đương nhiên là Đức Chúa Trời sẽ báo trả cho điều này ạ. 하나님이 갚아주시지 않는다면 이것을 왜 하겠어요? Nếu như không báo trả cho điều này thì chúng ta làm điều này để làm gì ạ? 그러지 않겠습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 반드시 갚아주십니다. Nhất định Chúa sẽ báo trả. 그래서 우리가 받는 지금 잠시 이 땅에서 받는 이 고난은 Những cái khổ nạn mà chúng ta gặp phải tại nhất thời ở trên đời này ạ, 영원한 영광에 중한 것으로
바꿔 주신다 그랬잖아요. Chúa đã nói rằng những khổ nạn chóng qua này là để ban cho chúng ta vinh quang đời đời, đúng không ạ? 고린도후서 1장에는 Anh nhớ ở trong Cô-rin-tô 2 đoạn 1 à? 우리에게 고난이 넘친 것 같이 그리스도의 위로도 넘치는도다. Sự an ủi của Đấng Christ Giêsu đầy tràn như sự khổ nạn của chúng ta. 그러니까 이게 고난이라는 것이 참 좋은 Bởi 거예요. vậy nên khổ nạn là cái điều rất tốt à? 고난은요, Khổ nạn à? 주님의 위로를 경험할 수 있는 게 고난입니다. Khổ nạn chính là cái làm cho chúng ta được trải nghiệm sự an ủi của Chúa à? 하나님 우리에게 고난을 허락하셨거든요. Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta khổ nạn, đã cho phép khổ nạn xảy đến với chúng ta. 예레미야 애가 3장 33절에 보시면 Hay như ở trong sách Ca Thương đoạn 3 câu 33. 인생으로 수고하며 근심하게 하신 것이 본심이 아니라고 그랬죠. Cái việc mà làm cho chúng ta đau khổ, đau thương không phải là ý muốn tấm lòng của tấm lòng của Đức Chúa Trời à? 사람에게 하나님이 고생하며 근심하는 것을 허락하신 겁니다. Đức Chúa Trời cho phép những cái lo âu, những khổ nạn đến với con người à? 이 고난의 유익이 있기 때문에 그런 거예요. Vì là khổ nạn sẽ có ích nên Chúa mới cho phép điều này xảy đến à? 이 고난받은 자가 Người mà nhận khổ nạn à? 4장 1절에 Như ở 보시면 đoạn 4 câu 1 à? 고난받은 자가 뭐예요? Người 죄를 그쳤다고 그랬죠. ở đây có nói là người đã chịu khổ trong thể xác, thì phần cuối có nói là thì đã đoạn tuyệt với tội lỗi à? 우리가 경건하게 살아갈 수 있는 비결도 고난입니다. Bí quyết để cho chúng ta có một đời sống tin kính cũng đó chính là khổ nạn à? 고난받는 사람은요. Những người mà chịu khổ nạn à? 소망이 어디로 갈까요? Thì sẽ đặt niềm ước vọng của mình ở đâu ạ? 하늘에 갑니다. Sẽ đặt ở trên trời, đúng à? 세상에서도 Kể cả ở trên thế gian này à? 누가 구원을 받을 수 Ai 있냐면 là người có thể nhận được sự cứu rỗi à? 고난받은 사람들이 Người mà nhận khổ nạn à? 빨리 구원받는 경우가 많습니다. Nhận được sự cứu rỗi nhanh ạ. Thường thì có nhiều trường hợp như thế này à? 왜냐하면 고난을 받으니까 Vì 마음이 공고하거든요. Vì đã có khổ nạn nên trong lòng cảm thấy khổ đau và trống trải ạ. 또 세상에 소망이 없다는 것을 알게 Và 되거든요. biết được rằng trên đời này thì không có ước vọng gì cả. 예, 그러니까 신령한 것을 찾게 돼 있어요. Bởi vậy nên mới tìm kiếm những cái điều thiêng liêng, những điều thuộc linh ạ. 그래서 구원받기가 더 좋은 거예요. Nên là dễ nhận được sự cứu rỗi ạ. 우리 Tốt để cho nhận được 그리스도인들도 sự cứu rỗi. 마찬가지입니다. Cơ đốc nhân chúng ta cũng vậy ạ. 예, 항상 평안할 때 조심해야 돼요. Chúng ta phải luôn cẩn thận trong lúc mà chúng ta đang được an nhàn thảnh thơi ạ. 고난이 없을 때 Khi mà không có khổ nạn thì chúng ta đặc biệt cần phải chú ý ạ. 그때 조심해야 됩니다. Chúng ta phải chú ý đấy ạ. 예, 아주 넘어지기가 쉽고 Nó rất dễ làm cho chúng ta vấp ngã. 세상으로 갈 확률이 굉장히 큰 때입니다. Và khả năng cao là khiến cho chúng ta sẽ đi vào trong thế gian ạ. 솔로몬은 Như Salomon ạ. 다윗에 비해서 고난이 없었잖아요. Sinh sau David và không có khổ nạn, đúng không ạ? 잘못된 길로 결국에 갔습니다. Cuối cùng là ông đã đi vào con đường sai trái à? 다윗은 많은 고난을 겪었잖아요. Trong khi David đã chịu rất nhiều khổ nạn à? 그래서 솔로몬은 평화 시대의 왕이 됐습니다. Còn Salomon đã trở thành vua trong một cái thời đại hòa bình à? 그러니까 사실은 이제 평화 그 고난이 없는 그 상태가요. Trên thực tế cái trạng thái hòa bình và không có khổ nạn à? 위험한 상태거든요. Là trạng thái nguy hiểm à? 평안하니까 눈길이 an 어디로 nhàn. 갈까요? Nên là mắt để đâu à? 세상으로 가는 거예요. Mắt sẽ để vào thế gian, đúng không ạ? 평안하니까요. Vì là an nhàn, bình an à? 하나님을 붙잡는 게 아니고 Nên là không phải là nắm giữ Đức Chúa Trời à? 자꾸 소망이 Mà niềm ước 세상으로 vọng, 가는 거예요. ước vọng cứ hướng về thế gian à? 세상의 좋은 것들을 사모하게 된다고요. Khao khát và yêu thích những cái của thế gian à? 근데 우리 신변에 어떤 문제가 생긴다면은 Khi mà xung quanh chúng ta xảy ra một vấn đề nào đó à? 몸에 Trên cơ thể của chúng ta ấy à? 뭐 예를 들어서 건강에 문제가 생긴다. Ví dụ như chúng ta có vấn đề về sức khỏe à? 그러면 왜 소망이 세상으로 안 간다니까요. Cái ước vọng của chúng ta nó sẽ không hướng về thế gian đâu ạ? 그러지 않겠어요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 하나님 붙잡게 됩니다. Chúng ta sẽ bấu víu lấy Đức Chúa Trời đấy ạ. 여기 베드로전서 4장에 베드로서 4장에도 보시면은 Nên là ở trong Phi-rơ nhất đoạn 4 à? 베드로전서 4장 Phi-rơ nhất đoạn 4 à? 19절입니다. Câu 19 à? 그러므로 하나님 뜻대로 고난을 받는 자들은 또한 선을 행하는 가운데 그 영혼을 미쁘신 조물주에게 부탁할지어다. Vậy những người chịu khổ theo ý muốn Đức Chúa Trời hãy tiếp tục làm lành và phó thác linh hồn mình cho đấng tạo hóa thành tín. 고난 받으면요
하나님께 부탁할 수밖에 없어요. Khi mà chịu khổ nạn thì mình không thể nào mà không bấu víu Đức Chúa Trời được ạ. 누가 내 문제를 해결해 주겠습니까? Ai là đấng có thể giải quyết vấn đề cho mình đây ạ? 뭐 작은 문제는 스스로 해결하죠. Với vấn đề nhỏ thì mình có thể tự giải quyết đúng không ạ? 그런데 정말 큰 문제 있어요. Tuy nhiên khi mà có một cái vấn đề rất lớn ạ, 내가 어찌할 수 없는 그런 문제들이 있습니다. cũng có những cái vấn đề mà mình không thể nào mà làm được điều gì ạ. 도저히 해결이 안 되는 문제. Cái vấn đề mà mình không thể nào mà có thể giải quyết ạ. 그럼 그때는 비로소 하나님께 가는 거예요. Lúc đó thì mình mới đến với Đức Chúa Trời ạ. 하나님께 간절히 기도하게 됩니다. Mình sẽ cầu nguyện khao khát với Đức Chúa Trời ạ. 그런 간절함이 Cái sự khao khát đó ạ, 고난으로부터 나오는 거예요. nó đến từ khổ nạn ạ. 고난은 우리의 삶을 깨끗하게 해주고 Khổ nạn làm cho đời sống của chúng ta trở nên sạch sẽ ạ. 또 하나님께 가까이 가도록 만들어주는 Và 거예요. làm cho chúng ta đến gần với Đức Chúa Trời ạ. 그게 고난의 유익이잖아요. Đó chính là sự hữu ích của khổ nạn ạ. 예, 고난이 있어야 됩니다. Phải có khổ nạn ạ. 이 광야를 허락하신 것도 우리 마음을 낮추기 위해서죠. Việc Đức Chúa Trời cho phép chúng ta vào trong hoang mạc cũng là để hạ tấm lòng của chúng ta xuống đúng không ạ? 고난의 때에는 우리 마음이 저절로 낮아지죠. Khi vào thời khổ nạn, tấm lòng của chúng ta sẽ tự động hạ xuống ạ. 겸손한 것은 저절로 되기가 어려워요. Rất khó để cho sự khiêm tốn nó trở nên được tự động ạ. 그러니까 왜 사도 바울에게 Bởi vậy nên tại sao sứ đồ Phaolô ạ? 육체의 가시를 허락하셨습니까? Đức Chúa Trời lại cho phép có cái gai ở trong thân xác ông ạ. 사도 바울은 절제력이 엄청난 사람이에요. Sứ đồ Phaolô là một người có khả năng tiết chế rất lớn ạ. 사도 바울은 실행력이 대단한 사람 아닙니까? Chẳng phải là cái khả năng thi hành thực hành của sứ đồ Phaolô rất vượt trội hay sao ạ? 자기에게 있는 좋은 것들을 그냥 배설물처럼 버리는 사람인데 Sứ đồ Phaolô là người xem những điều tốt đẹp của mình chỉ như rác đúng không ạ? 그런데 Tuy nhiên ạ, 겸손한 것은 마음대로 안 되는 거예요. cái tấm lòng 겸손한 것은 자기 의지대로 되기가 cái tấm 어렵습니다. lòng khiêm tốn ạ thì nó khó để mà có thể được theo như ý mình ạ. 그래서 하나님이 육체의 가시를 주셨잖아요. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời đã cho phép ông có gai ở trong thân xác đúng không ạ? 근데 우리가 고난 받을 때 Khi mà chúng ta chịu khổ nạn ạ, 저절로 낮아져요. tự động làm cho chúng ta được trở nên hạ thấp xuống ạ. 그러니까 이 고난이 유익한 거예요. Bởi vậy nên khổ nạn là điều hữu ích ạ. 하나님의 은혜는 항상 낮은 곳으로 흐릅니다. Ân điển của Đức Chúa Trời luôn tuôn đổ xuống nơi thấp ạ. 예. 겸손이 최고죠. Sự khiêm tốn là điều tuyệt vời đúng không ạ? 우리 어거스틴이라고 하는 신학자가 있었죠. Có một nhà thần học tên là Augustine ạ. 제자들이 신앙생활에 가장 중요한 것이 무엇입니까? 여쭤봤습니다. Các học trò có hỏi ông một câu rằng điều quan trọng nhất trong đức tin là gì ạ? 어거스틴이 말하기를 Và Augustine có trả lời rằng 그것은 겸손이다. đó chính là khiêm tốn. 그럼 두 번째 중요한 것은 무엇입니까? Thế thì điều quan trọng thứ hai là gì ạ? 두 번째 중요한 것은 겸손이다. Điều quan trọng thứ hai cũng là khiêm tốn. 그럼 세 번째 중요한 것은 무엇입니까? Thế thì điều quan trọng thứ ba là gì ạ? 세 번째 중요한 것은 겸손이다. Điều quan trọng thứ ba cũng là khiêm tốn. 예수님은 겸손하신 Đức 분이잖아요. Chúa Giêsu là đấng khiêm tốn đúng không ạ? 예, 예수님 겸손하셔서 Đức Chúa Giêsu đã khiêm tốn ạ 나귀 새끼를 타셨다고 했습니다. và đã cưỡi trên mình con lừa con đúng không ạ? 그러니까 겸손한 사람이 돼야지만 Phải trở thành người khiêm tốn 예수님을 ạ 깨달을 수 있잖아요. thì mới có thể nhận biết về Đức Chúa Giêsu được ạ. 우리가 낮아질 때는 Khi mà chúng ta trở nên hạ mình xuống ạ 예수님이 많이 깨달아지는 것 같아요. thì mình sẽ có thể nhận biết được nhiều về Đức Chúa Giêsu ạ. 우리가 골짜기를 만나서 내려갈 때 있잖아요. Khi cũng có lúc chúng ta gặp phải cái trũng ở bên dưới đúng không ạ? 예. 우리 마음이 그 골짜기 깊은 데까지 내려갈 때가 Cũng 있잖아요. có khi tấm lòng của chúng ta đi sâu xuống cái trũng sâu ạ. 예. 우리가 해결할 수 없는 그런 큰 문제를 만나서 Khi mà chúng ta gặp phải những vấn đề rất lớn mà không có thể giải quyết ạ. 예. 우리 마음이 저절로 내려갑니다. Tấm lòng của chúng ta tự động hạ xuống ạ. 그때 예수님이 깨달아지는 거예요. Lúc đó mình nhận biết được Đức Chúa Giêsu ạ. 예. 성경을 봐도 Cho dù đọc kinh thánh ạ, 이 달리 보인다니까요. mình lại thấy được cái 성경을 봐도 성경이 말씀이 다르게 보입니다. mình sẽ thấy kinh thánh khác ạ. 이 성경을 쓰는 많은 사람들이 Và nhiều người viết kinh thánh ạ, 고난 속에 성경 썼잖아요. đã viết trong khổ nạn đúng không ạ? 다윗이 시편을 73편을 기록했는데요. Thi Thiên đã ghi chép 73 thi thiên ạ. 예, 예, David đã ghi chép 73 thi thiên ạ. 그 중에 눈물로 쓴 시편도 많이 있습니다. Và trong đó thì có nhiều thi thiên ông viết ở trong nước mắt ạ. 가장 낮은 곳에서 Ông đã viết ở nơi thấp nhất ạ. 하나님께 대한 그런 심정을 써내려갔는데, Ông đã thấu được tâm can của Chúa ạ. 그러니까 고난 받지 않은 사람은 Những người mà không gặp phải khổ nạn ạ, 그거 읽을 때 thì khi mà đọc những nội dung đó ạ,
마음에 와닿질 않거든요. Tấm lòng sẽ không có đạt tới được cái điều đấy đúng 근데 không ạ? 골짜기 속에 있는 Nhưng 사람은요. người mà đang ở trong trũng 예? 어찌할 수 없는 그런 고난 속에 있는 사람은 người mà đang ở trong cái khổ nạn không tránh khỏi 예, 그거 읽을 때 같이 울거든요. Khi mà đọc điều đó có thể cùng khóc 그러니까 고난받은 사람의 심정을 Người mà chịu khổ nạn sẽ hiểu được tâm can của người chịu khổ nạn 고난이 있어야지만 이해가 되는 Phải 거잖아요. có khổ nạn thì mới hiểu được 그렇잖아요. Đúng không ạ? 그러니까 하나님에 대한 것은 이 고난이 있을 때 깨달아지는 Bởi vậy 거예요. nên những điều của Đức Chúa Trời mình sẽ nhận biết được khi có khổ nạn 우리 마음을 낮추시는 거예요. Chúa làm cho tấm lòng của chúng ta được hạ xuống 또 우리를 단련하십니다. Và Ngài cũng tôi luyện chúng ta nữa 왜 욥에게 많은 고난을 Tại vì 허락하셨습니까? sao Đức Chúa Trời lại cho Job gặp phải nhiều khổ nạn vậy 나의 가는 길을 오직 그가 아시나니 욥기 23장 Job đoạn 23 욥기 23장 욥기 23장 10절입니다. Job đoạn 23 câu 10 10절 Câu 10 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc 나의 Nhưng chưa biết 가는 con 길을 đường tôi 오직 đi, 그가 khi Ngài đã 아시나니 rèn luyện 그가 tôi, 나를 tôi 단련하신 sẽ ra như 후에는 vàng. 내가 정금같이 나오리라. 하나님이 고난을 통해서 Thông qua khổ nạn 그리스도인들을 훈련하시잖아요. mà Đức Chúa Trời tôi luyện cơ đốc nhân đúng không ạ? 훈련이 안 되면 어떻게 사용합니까? Nếu không có huấn luyện thì làm sao mà sử dụng được 네. 우리가 짐승을 부릴 때도 Kể cả khi mà chúng ta gọi động vật 그 짐승을 훈련시켜서 chúng ta 사용하는 거잖아요. chúng ta sẽ huấn luyện những con đó rồi mới sử dụng 네. 회사에서도 Kể cả ở công ty 신입사원이 들어오죠. có cái nhân viên mới vào làm 신입사원 들어오면 nhân viên mới mà vào 뭐 일을 맡길 수가 없어요. người ta chưa có thể nào mà giao việc luôn đúng không ạ? 처음에는 이제 Đầu tiên là sẽ cho tập 배우고 훈련하는 거예요. cho học tập rồi huấn luyện 그래서 쓸만한 그 직원으로 만들어가는 겁니다. làm người đó trở thành một nhân viên có thể sử dụng đáng sử dụng 우리가 주님 앞에서 쓰임 받는 사람이 되려면은 để chúng ta có thể trở thành một người được sử dụng trước mặt Chúa 훈련을 받아야 돼요. thì cần phải nhận sự huấn luyện 그냥 쓰시는 게 chứ 아닙니다. không phải cứ thế mà Chúa dùng 예. 인격도 다듬어줘야 되고 nhân cách cũng cần phải được gọt giũa 또 하나님이 우리에게 주신 은사도 개발이 돼야 되는 거고 và ân tứ mà Chúa ban cho mình cũng cần phải được phát triển lên 이 교회 안에서 내가 어떻게 행해야 할지도 다듬어줘서 행해지는 거예요. và cái việc mà mình có thể làm được ở trong Chúa ở trong hội thánh như thế nào cũng cần phải được gọt giũa thì mới làm được 훈련이 있어야 돼요. cần phải có sự huấn luyện 그 고난은 우리를 훈련하시는 겁니다. sự khổ nạn huấn luyện chúng ta 하나님은 우리가 감당할 수 있는 고난만 허락하시죠. Đức Chúa Trời chỉ cho phép những khổ nạn mà chúng ta có thể gánh vác được thôi 예. 우리 요한 1서 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Giăng Nhất 요한 1서 5장 Giăng Nhất đoạn 5 18절입니다. câu 18 중간부터 제가 읽겠습니다. Thầy đọc từ phần giữa 네. 하나님께로서 나신 자가 저를 지키심에 악한 자가 저를 만지지도 못하느니라. Đấng sinh bởi Đức Chúa Trời gìn giữ người ấy và ma quỷ không đụng đến người ấy được. 네. 여긴 마귀입니까? 베트남어로는. Đây có nói là ma quỷ 네. Tiếng Việt đấy 악한 자. Trong tiếng Hàn thì gọi là kẻ ác 하나님이 우리에게 주시는 모든 고난은 Mọi khổ nạn mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta 우리가 감당할 수 있는 고난을 허락하시는 거예요. Chúa cho phép những khổ nạn mà chúng ta có thể gánh vác được 네. 감당할
감당하지 못하는 고난을 허락하시지 않습니다. Chúa không cho phép những khổ nạn chúng ta không có thể gánh vác được ạ. 하나님이 우리를 지켜주셔요. Đức Chúa Trời bảo vệ chúng ta. 예. 그러니까 죽지 않죠. Bởi vậy nên chúng ta sẽ không có chết ạ. 그러니까 고난 받을 때 안 Chúng ta không có chết khi mà gặp phải khổ nạn ạ. 죽는다고 생각하셔야 돼요. Mình phải nghĩ rằng mình sẽ không chết khi gặp khổ nạn đâu ạ. 아, 이 고난을 하나님 주셨구나. Khổ nạn này là Đức Chúa Trời ban cho. 그리고 하나님이 절대 우리를 죽이시지 Và tuyệt 않습니다. đối Đức Chúa Trời sẽ không giết mình đâu ạ. 우리가 감당할 수 있게 하십니다. Ngài cho chúng ta có thể gánh vác được khổ nạn đó ạ. 예. 그렇게 고난을 마주하셔야 됩니다. Chúng ta cần phải đối đầu với khổ nạn như vậy ạ. 예. 그리고 예수님은 선으로 악을 이기시잖아요. Đức Chúa Trời và Đức Chúa Giêsu đã dùng điều thiện để thắng điều ác đúng không ạ? 방법이요. Phương pháp ạ. 악한 방법으로는 절대 안 되는 거예요. Tuyệt đối không thể sử dụng điều ác để làm ạ. 예. 하나님의 방법대로 해야 됩니다. Chúng ta phải sử dụng phương pháp của Đức Chúa Trời mà làm ạ. 예. 하나님의 선한 방법 있잖아요. Và Đức Chúa Trời, phương pháp của Đức Chúa Trời là điều thiện ạ. 우리 신앙 안에는요. Ở trong đức tin ạ. 악이 들어오면 망하는 거예요. Nếu như có điều ác đi vào là tiêu vong ạ. 악한 사람은 망하게 돼 있어요. Người ác thì sẽ bị tiêu vong ạ. 욕을 받으시되 대신 욕하지 아니하셨다고 그랬죠? Chúa đã nói rằng là mặc dù bị chửi nhưng mà mình không có chửi lại ạ. 막 욕하고 싸운 게 아니잖아요. Chứ không phải là mình bị 예수님께서. chửi. Đức Chúa Giêsu cũng không phải là vì bị chửi nên rồi dùng cái lời chửi để cãi nhau lại ạ. 항상 하나님의 방법대로, Mà luôn làm theo cách của Đức Chúa Trời ạ. 선한 방법대로 하셨죠? Dùng theo cách thiện lành mà làm đúng không ạ? 네, 그런 것 같아요. Là như vậy ạ. 우리가 하나님 앞에서 살아가면은 Nếu như chúng ta sống trước mặt Đức Chúa Trời ạ, 늘 승리합니다. chúng ta sẽ luôn chiến thắng ạ. 하나님 앞에 합당하게 살아가는 그 사람은 하나님이 늘 세우십니다. 그 Người 사람. mà sống đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời thì luôn được Đức Chúa Trời gầy dựng ạ. 그런데 악으로 악을 이기려고 하면 Nhưng nếu như mà mình muốn dùng điều ác để thắng điều ác 예, ạ, 그 하나님이 원치 thì 않으시죠. đó là điều mà Đức Chúa Trời không mong muốn ạ. 그러니까 죄 짓는 사람 지는 거예요. Những người mà phạm tội thì thua. 항상 죄가 있는 사람은 괴롭게 돼 있어요. Người mà có tội ạ thì luôn cảm thấy đau khổ ạ. 그러니까 미워하는 사람 마음은 괴롭게 돼 있는 거예요. Trong lòng người mà ghét người ạ thì sẽ rất là khó chịu ạ. 하나님 앞에 합당치 못한 삶을 살아가는 Khi mà 사람의 người mà sống một cái đời sống không đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời ạ, 마음은 thì tấm lòng người đó ạ 괴롭게 돼 있다고요. sẽ cảm thấy khổ sở ạ. 그래서 이사야 1장에 보면은 Ở trong sách Ê-sai đoạn 41 ạ, 마음이 피곤하다고 그랬거든요. có nói rằng lòng mệt mỏi ạ. 죄가 있을 때 마음이 피곤하다. Khi có tội lỗi thì lòng mệt mỏi ạ. 그런데 고난 속에서도 Tuy nhiên kể cả ở trong khổ nạn ạ, 하나님의 뜻을 확 붙잡고 살아가면 mình mà nắm giữ lấy lời của Đức Chúa Trời và sống ạ, 그러면 그 사람은 승리할 거예요. thì người đó sẽ chiến thắng ạ. 하나님의 마음과 하나님의 방법대로 Khi mà 그 고난을 극복해야 됩니다. mình cần phải khắc phục khổ nạn bằng phương pháp của Đức Chúa Trời ạ. 다윗도 얼마나 많은 고통을 받았습니까? David cũng đã gặp phải bao nhiêu đau khổ đây ạ. 그런데 그 마음 속에는요 Nhưng mà trong lòng của ông ạ 평강이 있었어요. 평강이. lại đã có sự bình an ạ. 하나님과의 교제를 통해서 Để và thông qua sự thông công với Đức Chúa Trời ạ. 그 광야에 쫓기는 그 시절에도 Kể cả trong cái thời điểm mà ông bị đuổi chạy ở trong hoang mạc ạ, 그 하나님과의 교제가 있었잖아요. ông đã có sự thông công với Đức Chúa Trời ở trong tấm lòng ạ. 그러니까 평화가 있는 거예요. Nên là mới có sự bình an ạ. 항상 승리입니다. 승리. Ông luôn chiến thắng ạ. 하나님이 허락하신 고난이라는 것을 우리가 알아야 돼요. Chúng ta phải biết rằng khổ nạn là điều Đức Chúa Trời cho phép xảy ra. 네, 고린도전서 10장입니다. Chúng ta cùng mở sách Cô-đinh-tô nhất. 고린도전서 Cô-đinh-tô nhất 10장 đoạn 10 ạ. (13절) Câu 13. 사람이 감당할 시험 밖에는 너희에게 당하는 것이 없나니 오직 하나님은 미쁘사 너희가 감당치 못할 시험 당함을 허락지 아니하시고 시험 당할 즈음에 또한 피할 길을 내사 너희로 능히 감당하게 하시느니라. Những thử thách đến với anh em chẳng có điều nào quá sức loài người. Đức Chúa Trời là đấng thành tín, Ngài không để anh em bị thử thách quá sức mình đâu, nhưng trong thử thách Ngài sẽ mở đường cho ra khỏi để anh em có thể chịu được. 예, 하나님이 감당치 못할 시험을 허락지 않으셨다고 Ở 했습니다. trong này Đức Chúa Trời có nói là Ngài sẽ không ban thử thách quá sức chúng ta đâu ạ. 하나님 우리에게 주신 고난은 Những khổ nạn mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta 나를 위해서 하나님이
주신 고난이에요. là những khổ nạn mà Đức Chúa Trời ban cho là vì chính chúng ta. 우리 옷을 맞춰서 입는 경우도 있잖아요. Cũng có trường hợp là chúng ta sẽ mặc khớp quần áo với nhau đúng không ạ? 이렇게 옷을 치수를 재가지고 딱 맞춰서 내 몸에 맞는 그런 옷을 만들 때도 있습니다. Cũng có khi là mình may đo để làm một cái áo vừa với kích thước cơ thể của mình ạ. 우리가 당하는 고난은 Thì những khổ nạn mà chúng ta gặp phải ạ, 어쩌다가 만난 고난이 아니고요. nó có khi là nó không phải là cái khổ nạn mà tự nhiên có khi lại gặp phải ạ. 그러니까 하나님이 나를 위해서 준비해 주신 고난이 맞아요. Mà đúng là khổ nạn Đức Chúa Trời chuẩn bị để vì chúng ta đấy ạ. 나를 위해서 주신 거예요. Là Đức Chúa Trời chuẩn bị cho mình ạ. 그러니까 왜 이런 일이 나에게 생기냐 Bởi vậy nên thay vì chúng ta suy nghĩ rằng ồ tại sao lại xảy ra cái điều này, 원망하면 안 되고요. nếu như mà chúng ta oán trách thì không được ạ. 하나님께 기도하십시오. Mà chúng ta hãy cầu nguyện với Đức Chúa Trời ạ. 하나님 저를 위해서 Xin Đức Chúa Trời. 이 고난을 허락하셨군요. Hóa ra là Đức Chúa Trời đã ban khổ nạn này là vì con. 이 고난을 잘 견딜 수 있도록 Và xin Chúa 도와주세요. giúp đỡ để cho con có thể gánh vác được khổ nạn này một cách tốt. 그리고 고난 속에서 내가 하나님의 마음을 아프게 하지 않을 수 있도록 바르게 살 수 있도록 도와주세요. Và xin Chúa giúp đỡ để trong khổ nạn con có thể sống đúng đắn mà không làm đau lòng Đức Chúa Trời. 그것이 바른 겁니다. Điều đó là điều đúng đắn à? 하나님이 주신 거라면 다 받겠습니다. Nếu như là điều Đức Chúa Trời ban cho thì con xin tiếp nhận. 그게 예수님이 하셨던 기도잖아요. Đó là lời cầu nguyện mà Đức Chúa Giêsu đã làm đúng không ạ? 예수님이 십자가를 감당하실 수 있으니까 예수님께 그 고난을 주신 겁니다. Vì Đức Chúa Giêsu có thể gánh vác thập tự giá nên Đức Chúa Trời mới cho phép khổ nạn này đến với Đức Chúa Giêsu ạ. 우리한테 십자가 안 주시잖아요. Chúa không có ban cái khổ nạn thập tự giá cho chúng ta đúng không ạ? 예수님이 지신 십자가는 안 주시잖아요. Ngài không ban khổ nạn thập tự giá mà Đức Chúa Giêsu đã gánh vác cho chúng ta 우리는 đúng không ạ? 우리가 감당할 수 있는 그 작은 십자가 주시잖아요. Chúa chỉ ban cho chúng ta cái thập tự giá nhỏ mà trong sức chúng ta có thể gánh vác thôi ạ. 이 고난은요 끝이 있습니다. Khổ nạn sẽ có kết thúc ạ? 이게 뭐 Có ngày kết thúc ạ? 천년 만년 당하는 게 아니고요. Chứ không phải khổ nạn sẽ gặp phải trong cả 1000 năm hay 10.000 năm ạ? 끝이 있는 고난을 우리가 겪고 있습니다. Chúng ta đang gặp phải những khổ nạn mà có điểm kết ạ? 가끔씩 터널 들어가죠, 터널. Thỉnh thoảng chúng ta cũng đi vào đường hầm đấy ạ. 터널 들어가 보셨죠? Chúng ta đã bao giờ đi qua đường hầm chưa ạ? 이 다낭의 하이반곡에 넘어가는 그 터널이 있습니다. Như ở đèo Hải Vân thì có hầm đúng không ạ? 그 터널이 아주 길다고 그래요. Thấy bảo rằng cái hầm đó thì rất là dài ạ. 터널은 일부러 이렇게 왔다 갔다 하거든요. 졸음 운전할까 봐. 이렇게 꺾여져 있어요. Người ta cố tình làm cái đường hầm nó quẹo là để cho tránh trường hợp là những người buồn ngủ ạ. 터널 처음 들어가면 깜깜하죠. Đầu tiên lúc mà với vào trong hầm thì nó rất là tối đúng không ạ? 물론 거기에 이제 조명이 다 있기 때문에 Mặc dù đương nhiên là 밝지만 ở trong hầm thì có đèn nhưng mà nói chung cũng tối ạ. 그 조명이 없으면 얼마나 깜깜하겠어요. Nếu mà không có đèn thì còn tối thế nào nữa ạ? 근데 끝까지 가면은 나가는 길이 있어요. Nhưng mà nếu chúng ta đi đến cùng ạ thì sẽ có cái đường ra. 그 한 줄기 빛을 보고 Chúng ta sẽ thấy nhìn một cái đường ánh sáng nhỏ nhỏ ở phía đằng xa 그 긴 터널을 통과하는 겁니다. và làm cho chúng ta càng đến gần với nó thì là giúp chúng ta đi qua được cái hầm đó ạ. 군대에 들어가면요. Khi mà vào quân đội ạ, 전역하는 날만 계산합니다. cái người ở trong quân đội sẽ chỉ tính ngày là bao giờ được xuất ngũ rồi ạ. 아, 며칠 남았구나. Còn mấy ngày nữa? 700 며칠 남았구나. Còn 700 bao nhiêu ngày đó nữa? 하루 지났구나. Cuối cùng một ngày cũng trôi qua. 그 나가는 날만 계산하는 거예요. Chỉ có tính chờ cái ngày được ra thôi ạ. 왜 군대에서 하루하루가 Tại vì sao? 괴롭거든요. Mỗi ngày ở trong quân đội thì rất là khó khăn và mệt mỏi ạ. 근데 거기서 영원히 살려고 그러면 어떻게 해요? Nhưng mà nghĩ xem ạ, nếu sống ở trong đó cả đời ạ, 힘들죠. rất là mệt đúng không ạ? 끝나는 날이 있으니까 군 생활이 Vì có ngày kết thúc 견뎌지는 ạ, 거예요. nên mới giúp mình có thể vượt qua những cái tháng ngày ở trong quân đội ạ. 하나님이 우리에게 주시는 모든 고난에는 끝이 있습니다. Mọi khổ nạn mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta thì đều có ngày kết ạ. 그리고 영광이 있죠. Và sẽ có vinh quang nữa ạ. 하나님 뜻대로 받는 고난은요, 영광이 있습니다, 항상. Những khổ nạn chịu theo ý muốn của Đức Chúa Trời nhất định sẽ có vinh quang được trao lại ạ. 애매히 고난을 받아도 Kể cả cho dù chúng ta chịu những khổ nạn oan uổng đi nữa ạ. 그걸 참으면은 칭찬 있다고 그랬는데요. Chúa nói rằng nếu như chúng ta chịu đựng điều đó thì cũng sẽ có sự khen ngợi ạ. 그렇지 않아요? Chẳng phải vậy sao ạ? 지금 내가 겪고 있는 그런 어려움을 내가 잘 견뎌도 Cho dù chỉ cần là mình trải qua thật tốt những cái khó khăn mình đang gặp phải ạ. 하나님이 칭찬하신다니까요. Đức Chúa Trời cũng sẽ khen ngợi ạ. 하나님은 항상 말로만
칭찬하시는 게 아니에요. Đức Chúa Trời không phải là chỉ khen ngợi bằng lời nói không ạ. 현재 고난은 장차 우리에게 나타날 영광과 좋게 비교할 수 없도다. Khổ nạn hiện tại của chúng ta không thể so sánh với những vinh quang sắp tới chúng ta sẽ nhận lãnh ạ. 비교할 수 없는 영광을 주시겠다 이 Tức là 말이에요. Chúa sẽ ban cho chúng ta những vinh quang mà không thể nào mà so sánh được ạ. 그러니까 고난을 받을 수 있어요. Bởi vậy nên chúng ta mới có thể chịu khổ nạn ạ. 우리가 주님 때문에 수고하는 게 있어도요. Cho dù mình có phải chịu vất vả vì Chúa đi nữa ạ. 그거는 보상이 있습니다. Điều đó sẽ có phần thưởng được báo trả. 하나님이 다 계산하십니다. Đức Chúa Trời sẽ đều tính hết ạ. 머리털까지도 세시는 분인데 Ngài là đấng đếm cả số tóc trên đầu chúng ta. 하나님 저울을 갖고 계시잖아요. Đức Chúa 저울. Trời là đấng mang theo cán cân ạ. 행한 대로 그대로 심판하시는 거예요. Ngài sẽ phán xét theo những gì mà mình làm ạ. 그래서 주 안에서 행하는 모든 일은 Bởi vậy nên tất cả mọi việc chúng ta làm ở trong Chúa ạ, 절대 헛되지 tuyệt 않습니다. đối không phải là vô ích đâu ạ. 이 성막의 모든 기명들은 Mọi cái vật dụng ở trong đền tạm ạ 조각목으로 만들었어요. 조각목. đều được làm từ gỗ sitim ạ. 그 시띠 나무입니다. Gỗ sitim ạ. 시띠 나무는 아주 초라한 나무예요. Cây sitim là một cái cây trông nó rất là tồi tàn ạ. 사막에서 자라는 나무. Là một cái cây sống ở trong sa mạc ạ. 볼품이 없습니다. Trông nó không có cái gì là đẹp đẽ. 그런데 이 나무가 Tuy nhiên cây gỗ này ạ, 이 척박한 땅에서 살 수 있는 이유는 lý do mà nó lại có thể sống ở trên một mảnh đất cằn cỗi này ạ, 뿌리예요, 뿌리. đó là bởi rễ ạ. 뿌리를 깊게 내린다고 그래요. Thấy bảo rằng rễ của nó đâm rất sâu xuống đất ạ. 그래서 뿌리 깊은 시띠 나무다 이렇게 Bởi vậy nên 이야기하는데 người ta còn nói là cây sitim đâm rễ thật sâu. 뿌리를 깊게 내립니다. Nó đâm rễ rất là sâu ạ. 이 뿌리는 근원이잖아요, 근원. Rễ chính là cội nguồn đúng không ạ? 네. 우리가 많은 고난을 감당하려면 어떻게 해야 Để chúng 됩니까? ta có thể gánh vác được nhiều khổ nạn thì cần điều gì ạ? 공급을 받아야 되는 거예요. Chúng ta phải nhận được sự cung cấp ạ. 네. 뿌리가 튼튼해야지만 Rễ phải vững chắc ạ, 이 광야에서 살아남을 수가 있어요. thì mới có thể tồn tại được ở trong hoang mạc ạ. 이 나무가 막 바람도 맞고 cây 폭풍을 nó- 맞지 않습니까? Tại vì chẳng phải là cây nó sẽ phải chịu gió, bão rồi mưa đúng không ạ? 근데 쉽게 안 넘어가거든요. Nhưng mà nó không dễ dàng gì bị đổ ạ. 뿌리가 깊게 내릴 때 안 넘어가는 거예요. Khi mà nó đâm rễ thật sâu thì nó sẽ không có dễ bị lật đổ đâu ạ. 이 뿌리는 보이지 않는 부분과 또 나무 보이는 부분으로 이렇게 나뉘어질 수도 있고 Cây ạ thì nó có thể chia ra hai phần, là cái phần rễ là phần không thấy được và phần thân ở bên trên là phần thấy được ạ. 예. 보이지 않는 부분도 중요하잖아요. Nhưng mà cái phần không thấy được này lại là phần quan trọng ạ. 보이는 것만 중요한 게 아닙니다. Không phải chỉ những cái bên ngoài, một cái thấy được mới là quan trọng đâu ạ. 겉으로만 웃어서 되는 게 아니고 Không phải chỉ cần bên ngoài cười là xong ạ. 우리 마음이 웃어야죠. Tấm lòng cũng phải cười theo ạ. 우리 신앙생활이 겉으로만 잘해 보여서 되는 게 아니고요. Đời sống đức tin của chúng ta không phải là chỉ cần làm tốt trong vẻ bề ngoài ạ. 우리 중심으로부터 Từ trọng tâm trong lòng 또 chúng ta ạ. 보이지 않는 우리의 그 모든 삶 속에서 Ở trong mọi đời sống của chúng ta, 신앙생활이 이루어져야 되잖아요. đời sống của đức tin của chúng ta nó phải được thực hiện trong đó ạ. 이 뿌리는 공급이에요, 공급. Rễ là sự cung cấp ạ. 나무가 뿌리로부터 진액을 얻습니다. 힘을 얻습니다. Rễ cây nó sẽ nhận được rễ cây nó sẽ hút những chất dinh dưỡng để mang đến sức mạnh cho cái cây ạ. 그러니까 이 공급을 잘 받아야 됩니다. Tức là cần phải nhận được sự cung cấp thật tốt ạ. 의인들은 시냇가에 심기운 나무라고 그랬습니다. Như trong sách Kinh Thánh có nói ạ, người công chính như cây được trồng gần dòng nước ạ, 예, 시냇가에 심겨진 나무. là cây được trồng gần dòng nước ạ. 주님으로부터 공급을 계속 받아야 돼요. Phải liên tục nhận sự cung cấp đến từ Chúa ạ. 그러니까 신앙생활은 어떻게 내가 공급받을까 이거 고민하면 딱 맞습니다. Nếu như mà chúng ta suy nghĩ xem ạ, đời sống đức tin của mình ạ, cần phải nhận được sự cung cấp như thế nào thì cái điều này là nghĩ là đúng đấy ạ. 내가 뭘 할까 하지 말고 Đừng suy nghĩ là mình phải làm gì 내가 어떻게 공급받을까. mà nghĩ xem ạ, mình phải nhận được sự cung cấp như thế nào ạ. 공급이 필요하지 않은 사람은 없잖아요. Không có người nào là không cần nhận sự cung cấp đúng không 우리 ạ? 다 공급이 필요하잖아요. Tất cả chúng ta đều cần nhận sự cung cấp ạ. 네, 주님의 사랑도 공급받아야 되고 Chúng ta cũng cần phải nhận được sự cung cấp về tình yêu thương của Chúa 또 ạ. 교회 안에서의 지혜도 주님이 cũng cần 주시는 phải 지혜도 공급받아야 Nhận 돼요. được sự cung cấp về sự khôn ngoan của Chúa ở trong hội thánh ạ. 봉사할 수 있는 힘도 공급받아야 되죠. Chúng ta cũng cần phải nhận được sức để có thể phục vụ ạ. 마디와 힘줄로 공급함을
얻는다고 그랬습니다. Như Kinh Thánh đã nói là nhận sự cung cấp qua các khớp xương và những sợi dây liên kết, đúng không ạ? 마디와 힘줄을 통한 공급은 교제 안에 있잖아요. Nhận được sự cung cấp thông qua khớp xương và dây liên kết có ở trong sự thông công, đúng không ạ? 내가 교제 안에 뿌리를 내리고 있는가? Mình có đang đâm rễ ở trong sự thông công hay không? 이 교제를 나왔다 안 나왔다 하면 안 돼요. Nếu như mà mình cứ để trong trạng thái là đến thông công rồi không đến thông công, cứ bập bõm như vậy à? 그렇잖아요. 한번 뿌리 내리면 이동 안 하잖아요. 그렇죠? Giống như cái cây, một khi nó đã đâm rễ thì nó không có dịch chuyển đây đó đâu nữa đâu ạ. 자꾸 뽑았다가 심었다 하면은 Nếu như mà một cái cây đã được trồng xuống mà cứ nhổ lên nhổ xuống nhổ lên nhổ 그 xuống 나무 à, 죽습니다. thì cái cây nó sẽ chết à? 예. 그 나무 큰 나무 옮겨 보셨어요? Mọi người đã bao giờ từng dịch chuyển một cái cây bự đi chưa ạ? 예. 그 큰 나무를 이제 가끔씩 이제 옮겨서 심는 경우 Thỉnh 있잖아요. thoảng cũng có trường hợp là người ta sẽ bắt đầu chuyển một cái cây lớn để đi trồng chỗ khác 그럼 à? 나무가 몸살이 걸려요. Nếu vậy thì nó sẽ làm cho cái cây nó bị mệt à? 아파요. Bị đau à? 그 시간이 필요하거든요. Nó cần có thời gian hồi phục à? 그래서 뿌리를 깊게 내리고 Khi mà đã đâm rễ thật sâu à? 공급받는 것에 우리가 신경을 많이 써야 Và 됩니다. tập trung nhiều vào cái sự nhận cung cấp à? 그게 신앙생활을 잘하는 거예요. Đó là việc thực hiện đời sống đức tin tốt à? 그래야 우리에게 당한 고난들을 감당할 수 Phải 있습니다. thế thì chúng ta mới có thể có thể gánh vác được những khổ nạn mà mình gặp phải ạ. 이 등대는 예수 그리스도를 상징하는 거예요. Chân đèn là tượng trưng cho Đấng Christ Giêsu ạ. 예수님은 그 모든 생애가 고난의 연속입니다. Mọi cuộc đời của Đức Chúa Giêsu là chuỗi các khổ nạn à? 성경 속에 많은 인물들이 Nhiều các nhân vật ở trong Kinh Thánh à? 고난 속에 살았습니다. Đã sống ở trong khổ nạn à? 우리는 어떨까요? Chúng ta thì thế nào ạ? 우리도 고난 속에 사는 것이 하나님의 뜻을 쫓아가는 게 맞을 거예요. Đời sống của chúng ta là đời sống đuổi theo ý muốn của Chúa à? 특별히 하나님의 뜻대로 받는 그 고난, Đặc biệt là khổ nạn nhận phải theo ý muốn của Chúa à? 선을 행함으로 받는 고난 있죠. Là những khổ nạn nhận bằng sự thiện lành à? 그건 영광으로 가는 고난입니다. Đó là khổ nạn sẽ được đổi lại sự đời đời à? 우리를 낮아지게 하고요. Nó làm cho chúng ta được hạ mình xuống à? 우리를 마귀의 유혹으로부터 지켜주고 Giúp chúng ta được bảo vệ khỏi ma quỷ à? 또 우리의 소망을 땅에서 하늘로 올려줍니다. Và làm cho niềm ước vọng của chúng ta được từ dưới đất lên trời à? 우리를 단련하시는 그런 고난입니다. Là những khổ nạn mà tôi luyện chúng ta à? 그래서 하나님이 나를 사용하시겠다고 하면 Nếu như Đức Chúa Trời sẽ sử dụng chúng ta à? 당연히 고난을 허락하시죠. Thì đương nhiên Ngài sẽ cho khổ nạn xảy ra, đúng không ạ? 왜냐하면 고난이 없이는 Tại vì nếu như không có khổ nạn à, 훈련을 받을 수가 없으니까. thì không có thể được huấn luyện à, 그죠? đúng không ạ? 그래서 우리가 주님을 따라가는 삶을 Đời 또 sống mà đi theo Chúa 생각을 또 해봤습니다. chúng ta đã cùng suy nghĩ à? 같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện à? 살아계신 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng hằng sống. 저희의 삶 속에 여러 가지 고난들이 많이 있습니다. Trong đời sống của chúng con có vô vàn những khổ nạn. 주님의 뜻대로 받는 고난으로 저희가 받을 수 있도록 도와주시고 Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể gánh vác được những khổ nạn mà Chúa ban cho theo ý muốn của Ngài. 혹여나 죄를 짓고 받는 고난이 우리 삶 속에 없을 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để trong đời sống của chúng con không có những khổ nạn nhận phải do phạm tội. 주님이 우리가 받는 고난들이 주님 만날 때 영원한 영광으로 바뀌어진다는 것 저희가 믿고 감사를 드립니다. Chúng con tin rằng mọi khổ nạn mà chúng con đang gánh vác sau này sẽ được đổi lấy vinh quang đời đời và chúng con cảm tạ về điều đó. 저희 연약한 마음을 붙잡아 주시고 Xin cố Chúa nắm giữ lấy tấm lòng yếu ớt của chúng con 저희의 삶을 인도해 주셔서 và xin Chúa dẫn dắt cuộc đời của chúng con. 우리가 신앙생활을 잘 감당할 수 있도록 도와주시기 Xin Chúa giúp 원합니다. đỡ để cho chúng con có thể gánh vác được mọi điều một cách thật tốt. 주님 2026년 새해에는 우리가 더욱 성장될 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ vào năm mới 2026 chúng con có thể có một đời sống trưởng thành hơn nữa. 새로운 한 해를 저희들에게 허락해 주신 것 참으로 감사드립니다. Chúng con cảm tạ Chúa vì Ngài lại ban cho chúng con một năm mới. 올해 부족한 것들, 죄된 것들, 또 잘못된 것들 다 버리고 새로 시작할 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để cho chúng con có thể vứt bỏ những điều sai trái, những điều thiếu sót và những điều tội lỗi trong năm nay
và có thể bắt đầu một năm mới thật tốt. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예,